Trên thế giới, có nhiều vụ án mạng xuất phát từ sự ghen tuông, là minh chứng cho việc cảm xúc tiêu cực có thể dẫn đến những hành vi nguy hiểm không thể kiểm soát. Ghen tuông thường bắt nguồn từ nỗi bất an, sự chiếm hữu hoặc nghi ngờ trong các mối quan hệ tình cảm. Khi cảm xúc đố kỵ, ghen ghét này bị đẩy lên cao trào, nó có thể biến thành những hành động cực đoan như hành hung, thậm chí là sẵn sàng tước đoạt mạng sống của đối phương. Hôm nay, Văn Tùng siêu ký án sẽ kể cho các bạn những vụ án bắt nguồn từ sự ghen tuông mù quáng, dẫn đến những kết thúc bi kịch. Trước tiên là sự ra đi bi thảm của nữ y tá Sri Ramusen. Sau 26 năm, hung thủ mới phải đền tội. Tiếp đó, vụ án nữ sinh gốc Việt Michelle đã bị tước đoạt mạng sống bởi người bạn thân thiết của mình. Và đau lòng hơn cả, đó là khi tình mẫu tử cũng bị chia cắt bởi sự ghen tuông. Trong vụ án của hai bà mẹ Tania Tripp và Mita Ado sẵn sàng ra tay với chính con gái của mình. Nhưng trước khi bắt đầu với những vụ án ngày hôm nay, các bạn hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng siêu kỳ án nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. 1. Vụ án nữ y tá Sri Ramusen và kế hoạch tàn nhẫn của hung thủ thực sự. Los Angeles, thành phố của những thiên thần, nhưng cũng là nơi ẩn chứa những bí mật đen tối nhất. Vụ án của cô y tá trẻ Sri Ramusen đã trở thành một vết nhơ khó phai trong lịch sử tư pháp của thành phố này. Một câu chuyện đầy bi kịch, nơi công lý dường như bị che mờ bởi những nghi vấn và sự thật bị chôn vùi suốt hơn 2 thập kỷ. Sri Ramusen, một nữ y tá tận tụy, tràn đầy nhiệt huyết, đã bị tước đoạt mạng sống một cách tàn nhẫn ngay tại căn hộ của mình. Hiện trường kinh hoàng là dấu hiệu của một cuộc vật lộn khốc liệt, nhưng không có một manh mối, không một dấu vết của hung thủ. Cảnh sát Los Angeles đã bế tắc, không thể tìm ra động cơ, không thể xác định nghi phạm. Vụ án dần rơi vào quên lãng, trở thành một trong những vụ án treo gây ám ảnh nhất của thành phố. Nhưng sự thật luôn có cách để tự phơi bày. 26 năm sau, một tia sáng đã lóe lên từ bóng tối. Câu chuyện của chúng ta hôm nay bắt đầu với một cặp đôi trẻ. Chàng trai tên John Retton, tốt nghiệp trường đại học California, Los Angeles. Trong thời gian theo học tại đó, anh là thành viên đội bóng rổ của trường. John không chỉ có ngoại hình cao lớn, điển trai ưa nhìn, mà còn có tính cách vô cùng hài hước. Những người xung quanh đều nói rằng John không hề kém cạnh chút nào so với một người mẫu cả. Mùa hè năm 1984, John quen một cô gái tên Sri Ramusen. Cũng giống như John, Sri là một cô gái rất xinh đẹp và thông minh. Cô tốt nghiệp Đại học Loma Linda, ngôi trường chuyên đào tạo nhân viên y tế với tấm bằng xuất sắc và giữ chức vụ y tá trưởng tại bệnh viện Glendale. Mặc dù khi gặp nhau, Sri đã 27 tuổi, thậm chí hơn John 2 tuổi, nhưng vấn đề tuổi tác chẳng hề ảnh hưởng đến tình yêu ngày càng lớn dần của họ. Tháng 11 năm 1985, sau một năm hẹn hò, họ chính thức trở thành vợ chồng. Ngày 24 tháng 2 năm 1986, đúng 3 tháng sau ngày cưới, vào ngày thứ 2 đầu tuần, John dậy sớm chuẩn bị đi làm. Sri tuy đã dậy trước đó nhưng vẫn nán lại trên giường. Hôm nay là lịch tham gia lớp học đào tạo nhân sự mà bệnh viện đã sắp xếp cho cô. Nhưng với vị trí cấp cao như Sri, công việc của cô vốn không liên quan gì, nên cô cũng chẳng có chút hứng thú nào. Thêm nữa, tối hôm trước, cả hai vợ chồng đã xem phim đến tối muộn, nên khá mệt. Vì vậy, Sri nói với chồng rằng cô muốn xin nghỉ ở nhà một ngày để nghỉ ngơi. Mặc dù không phản đối quyết định của vợ, nhưng John vẫn đề nghị Sri suy nghĩ thêm. Nghỉ ở nhà cả ngày quả là hơi lãng phí. Sau khi nghe lời khuyên của chồng, Sri có chút phân vân. Sau đó, John rời khỏi nhà để đến văn phòng làm việc đúng 8 giờ sáng. Đến giờ nghỉ trưa, anh mới gọi về cho vợ để cập nhật tình hình. Anh lấy điện thoại và gọi về nhà, nhưng không có ai nhấc máy. Anh nghĩ rằng cô đã đi làm, nên gọi đến văn phòng của cô. Thế nhưng, người nhấc máy lại là trợ lý của Sri, và cô ấy báo hôm nay Sri chưa tới văn phòng. John có chút hoài nghi, nên trợ lý ngay lập tức giải thích thêm. Sri có buổi đào tạo nhân sự, nên có thể cô đã đi thẳng tới buổi họp mà không rẽ qua văn phòng.
John đoán rằng có lẽ vợ mình đang bận, nên anh cũng không nghĩ gì nhiều thêm. Rồi đến giờ tan ca, anh lên xe và trở về nhà. Nhà của hai vợ chồng là một căn biệt thự nhỏ 3 tầng. Tầng 1 có một chiếc gara, đủ cho 2 xe ô tô và trực tiếp nối với phòng khách. Tuy nhiên, khi John lái xe về phía gara nhà mình, anh hoảng hốt khi phát hiện ra cửa gara mở toang. Chiếc BMW của Sherry cũng biến mất. Điều đáng chú ý hơn là cửa gara rơi vãi đầy mảnh kính vỡ. Khung cảnh ấy khiến John cảm thấy sợ hãi. Rất nhanh chóng, anh lao xuống xe và tiến vào nhà. Vừa bước vào phòng khách, anh bị sốc bởi cảnh tượng trước mắt. Sherry chỉ mặc áo tắm, nằm sõng soài trên sàn phòng khách. Mắt phải của cô bầm tím, còn mắt trái mở to, cả khuôn mặt sưng phồng. Điều kinh khủng hơn là trên ngực Sherry có 3 lỗ thủng đen và trên sàn thì lênh láng chất lỏng màu đỏ. Sau khi cảnh sát nhận được trình báo, họ nhanh chóng đến căn biệt thự và nhiều tình tiết khác tại hiện trường đã được đội điều tra ghi nhận. Trước hết, cặp loa to tại phòng khách bị đổ xuống. Những sợi dây kết nối sau loa bị rút ra và đặt trên sàn cách không xa cửa lớn. Máy quay và máy CD ở phòng khách xếp chồng lên nhau, đặt ở lối đi lên cầu thang. Mặt CD cũng dính vệt máu. Ngoài ra, bình hoa gốm trong kệ gỗ giờ đã rơi xuống sàn. Lên đến khu vực tầng 2, ngoại trừ một trong 2 cánh cửa kính mở ra ban công ngoài trời bị vỡ, không có điểm bất thường nào khác. Những mảnh vỡ từ tầng 2 đã rơi xuống trước cửa gara tầng 1. Nhân viên pháp y còn phát hiện 2 lỗ tròn ở chiếc chăn trải trên sofa phòng khách. Lỗ tròn có kích cỡ khớp với 3 lỗ tròn trên ngực Sherry. Cảnh sát kết luận, kẻ sát nhân bắn cú đầu tiên vào Sherry làm cô ấy mất khả năng phản ứng. Tiếp đó, hắn dùng chăn bọc vũ khí và bắn liên tiếp 2 phát nữa nhằm giảm tiếng ồn. Tuy nhiên, không có dấu hiệu nào cho thấy có sự đột nhập qua cửa. Ngoài chiếc xe BMW của Sherry, không có vật quý giá nào khác bị mất. Sau khi được bác sĩ pháp y kiểm tra kỹ càng, Sherry được xác định qua đời vào khoảng trước 10 giờ sáng. Vết bầm trên mắt phải của cô có thể là do bị tác động vật lý bởi lọ hoa sứ ở hiện trường. Ngoài ra, phía trong cánh tay trái của cô có một dấu răng. Sau đó, bác sĩ pháp y đã tiến hành lấy mẫu DNA từ dấu răng này để có những điều tra sâu hơn. Thậm chí, sự phát triển khoa học tiên tiến sau này còn tạo ra được mô hình từ dấu răng đó. Trưởng phòng cảnh sát Lyle Mayer ngay lập tức đã tiến hành thẩm vấn với John. Bởi như người ta thường nói, trong những vụ án như thế này, khả năng người chồng là hung thủ rất cao. Nhưng khi John kể về lịch trình của mình trong ngày xảy ra vụ án và được cảnh sát kiểm tra chi tiết, anh đã được loại khỏi danh sách đối tượng tình nghi. Lúc này, cảnh sát Mayer đã đưa ra đánh giá sơ bộ của mình. Ông nói với John rằng, theo suy đoán của ông, vụ án này là một vụ trộm. Dựa vào tình hình phòng khách, có thể thấy mục đích ban đầu của hung thủ có lẽ là dàn âm thanh trong nhà, vì chúng chỉ dám trộm những món đồ lớn như vậy vào những ngày thứ 2 đầu tuần. Bởi vì đó là ngày đi làm nên hầu như chủ nhà sẽ không có nhà. Nhưng điều hung thủ không ngờ đến là Sherry lại ở nhà. Vậy nên cảnh sát đã suy đoán và tóm tắt lại diễn biến vụ án như sau. Tên trộm đã phá khóa cửa căn biệt thự bằng một cách nào đó. Ban đầu, hắn nghĩ không có ai ở nhà. Vì vậy, khi tháo gỡ những thiết bị âm thanh, hắn không hề có ý định che giấu tiếng động. Không may là chúng không hề biết rằng Sherry đang nghỉ ngơi trên phòng ngủ tầng 2. Sau khi nghe thấy tiếng động lạ trong nhà, cô đã ngay lập tức đi xuống cầu thang để kiểm tra tình hình. Và khi phát hiện có trộm trong phòng khách, cô liền quay đầu chạy lên tầng 2 để bấm nút cảnh báo. Tên trộm lúc đó đã phát hiện ra Sherry và nhanh chóng đuổi theo để ngăn cô lại. Sherry là một nhân viên y tế nên rất hiểu biết về cơ thể con người. Cô biết làm gì để kiểm soát đối phương. Vì vậy, cô chọn cách khóa tay tên trộm, nhưng hắn đã cắn Sherry, hòng thoát ra. Chính hành động này của Sherry đã chọc giận hắn ta. Sau khi cô cảm thấy đau và buông tay, tên trộm đã đánh đập cô một cách dã man, cuối cùng gây ra một thảm kịch. Điều đáng kinh ngạc là cảnh sát Mayer đã đưa ra suy đoán rằng có tận 2 hung thủ. Bởi nếu tên trộm đã dự định đánh cắp loa,
thì chắc chắn đã chuẩn bị những phương tiện vận chuyển từ trước đó. Nhưng lúc đó chiếc BMW của Suri cũng đã biến mất, và nếu có một hung thủ thì không thể nào lái hai chiếc xe được. Nếu hung thủ thực sự có hai người, thì ban đầu bọn chúng chỉ định cắp một vài thứ, nhưng cuối cùng lại gây ra chấn thương cho Suri. Khi chúng hoảng loạn định bỏ chạy, thì nhìn thấy chiếc xe đậu trong gara, nên đã nổi lòng tham và lái nó đi. Dù suy luận của Mayer có cơ sở, nhưng John đã quá đau buồn trước sự ra đi của vợ và không hề để ý gì đến những lý luận đó. Anh chỉ không ngừng cầu xin Mayer tìm ra hung thủ càng sớm càng tốt để đòi lại công bằng cho vợ mình. Ngày 25 tháng 2 năm 1986, một ngày sau khi xảy ra vụ án, cha của Suri, ông Nels Rasmussen, đến tìm gặp thám tử Mayer. Ông vô cùng tức giận vì không nhận được tin con gái gặp nạn ngay sau đó, mà đến tận 1 giờ sáng ngày 25 tháng 2, ông mới biết mọi thông tin khi nhận được cuộc điện thoại từ cha của John. Nels nói rằng ông chưa bao giờ thích John. Ông luôn nghĩ rằng ngoài vẻ đẹp trai thì anh ta không có giá trị gì khác. Nhưng ông không thể nào tưởng tượng được con gái của mình lại bị John giết chết. Mayer sau khi biết được điều này có chút bối rối, vì theo như điều tra, John không thể là thủ phạm sát hại Suri. Nhưng chưa kịp nói gì thêm, Nels đã tiếp tục chất vấn. Các ông đã kiểm tra bạn gái cũ của John chưa? Khiến Mayer vô cùng ngạc nhiên. Sau khi nhận thấy rằng cảnh sát hoàn toàn không biết gì về vụ việc này, ông Nels đã kể cho Mayer những điều con gái đã từng nói với ông. John rất đẹp trai và hào hoa, nên khi anh ta còn học đại học, có rất nhiều cô gái theo đuổi. Trong số đó, có một người cô gái theo đuổi John rất quyết liệt, tên là Stephanie Lazarus, thành viên cùng đội bóng rổ của trường. Ban đầu, Suri không hề biết về sự tồn tại của cô ta. Nhưng vài tuần trước khi cô và John tổ chức đám cưới, Stephanie đã làm ảnh hưởng đến cuộc sống của họ rất nhiều. Nels kể rằng vào một ngày cuối tuần, cô ta đến nhà Suri và John mà không báo trước. Sau đó nhờ John đánh sáp hộ tấm ván trượt tuyết mà cô ta mang theo. Nếu nhìn bề ngoài, yêu cầu của Stephanie có vẻ hơi kỳ lạ. Nhưng là một người phụ nữ, Suri hiểu tất cả chỉ là một cái cớ, và đây rõ ràng là một hành động thách thức. Vì điều này, Suri đã cãi nhau với John. Lúc đó anh ta giải thích rằng khi còn đi học đại học, Stephanie không chỉ là bạn cùng phòng mà còn là thành viên của đội bóng rổ trường, nên mối quan hệ của họ khá thân thiết. Sau khi tốt nghiệp đại học, hai người tuy đã hẹn hò một thời gian nhưng nhanh chóng chia tay vì không hợp tính cách. Sau đó, họ cũng chẳng còn liên lạc nhiều nữa. Suri sau khi nghe giải thích đã nguôi giận, nhưng vẫn không muốn để John đánh sáp tấm ván trượt tuyết cho cô bạn gái cũ. Nhưng John đã từ chối vợ mình và còn gợi ý không nên chọc tức Stephanie. Anh ta nói rằng điều này có thể làm tính cách cực đoan của Stephanie bộc phát ra ngoài. Sau vài ngày, Stephanie không nói không rằng mà đã trở lại. Dĩ nhiên lần này cô ta còn có lý do đàng hoàng hơn là lấy lại tấm ván trượt tuyết của mình. Tuy nhiên, lần trước khi cô ta đến, Suri còn chưa biết rõ Stephanie là ai nên mới để xảy ra chuyện như vậy. Nhưng lần này thì khác. Suri tự tay đưa tấm ván trượt tuyết cho Stephanie và nói cô đừng bao giờ quay lại nữa, bởi vì cô là người không được chào đón ở đây. Nhưng Suri đã đánh giá thấp sự trơ trẽn của Stephanie. Vài ngày sau, người phụ nữ này lại đến, và lần này sự xuất hiện của cô ta đã khiến Suri rất buồn. Thậm chí sau khi cô ta đi, Suri đã phải gọi điện cho cha và khóc rất nhiều. Nhưng thực tế là cô ta chẳng làm gì cả. Vậy tại sao Suri lại có phản ứng như vậy? Cô ta đến nhà vợ chồng John vào lúc khoảng 7 giờ sáng sau khi biết John đã đi làm. Cô ta đã lựa thời điểm rất khéo léo, bởi vì thường Suri sẽ ra khỏi nhà sớm hơn John. Chỉ vì ngày đó có lý do đặc biệt nên cô mới đi muộn hơn. Chính vì thế, cô đã đụng mặt Stephanie. Theo thường lệ, thời điểm Stephanie đến, Suri đã đi làm rồi, thì ở nhà chỉ có John. Liệu mỗi sáng sau khi người vợ ra khỏi nhà, bọn họ đều hẹn hò ở chính căn nhà của cặp đôi mới cưới hay sao?
Chỉ cần nghĩ đến viễn cảnh đó là Suri lại không thể chịu đựng được. Khi John biết chuyện, anh ta giải thích rằng điều đó thực sự chỉ là một sự trùng hợp. Đứng từ góc độ của Suri, cô ấy chỉ hy vọng John sớm có thái độ rõ ràng trước vấn đề này, để Stephanie không còn gây ảnh hưởng đến cuộc sống của họ. Nhưng John lại nghĩ rằng cách tốt nhất để đối phó với Stephanie là không để ý đến cô ta nữa. Sau một thời gian không nhận lại được gì, cô ta sẽ chán nản và tự rời đi. Nhưng mọi chuyện không dừng lại ở đó. Khi Stephanie không thành công trong việc tạo ra mâu thuẫn cho mối quan hệ giữa John và Suri, cô ta đã quyết định đi xa hơn. Lần này cô ta không đến nhà nữa, mà đến tận văn phòng của Suri. Stephanie nói với Suri rằng thực ra mối quan hệ tình ái của mình và John chưa bao giờ kết thúc. Cô ta còn đe dọa Suri rằng nếu cô ta không thể ở bên John, thì không ai khác có thể ở bên anh ấy. Kể đến đây, ông Nels, cha của Suri nói tiếp, nếu chỉ đến làm phiền trước khi kết hôn còn chấp nhận được, nhưng kể cả sau khi Suri và John đã kết hôn, Stephanie vẫn đến để gây rối và phá đám là không thể chấp nhận được. Vì vậy, dựa vào những sự kiện trên khiến ông cảm thấy sự ra đi của con gái ông có thể liên quan đến người phụ nữ này. Meyer sau khi nghe được toàn bộ câu chuyện cũng cảm thấy Stephanie có chút khả nghi. Để cho ông Nels yên tâm, cảnh sát nói sẽ điều tra thêm về vụ việc này. Nhưng thực chất, dấu vết nhanh chóng đã bị Meyer loại trừ. Có hai lý do chính khiến Meyer đưa ra quyết định như vậy. Lý do thứ nhất, sau khi xảy ra vụ án, Meyer và John đã nói chuyện nhiều lần. Điều này cũng khiến Meyer có cảm tình hơn với John. Nhìn từ góc độ chuyên môn và phán đoán của một cảnh sát, sự qua đời của vợ đã khiến John gặp phải một cú sốc lớn. Vậy nên sự buồn bã và đau đớn mà anh ta thể hiện hoàn toàn là thật và không có chút giả dối nào. Meyer không nghĩ rằng John sẽ che giấu hay bảo vệ cho ai đó có liên quan đến hung thủ. Khi Meyer hỏi về Stephanie, John trả lời mối quan hệ này đã kết thúc từ lâu. Mặc dù Stephanie thật sự là loại người cố chấp trong tình cảm, nhưng nói rằng cô ta ám sát Suri vì vấn đề này quả thực là khó có thể xảy ra. Lý do thứ hai cũng là điểm quan trọng nhất. Cảnh sát đã khoanh vùng đối tượng tình nghi trong vụ án này. Ngay trước thời điểm Suri bị hại, cùng khu vực nơi họ ở, đã nhận báo cáo về hai vụ trộm đột nhập vào nhà. Trong đó, một người báo cáo đã thấy hai người đàn ông Latin đang lục soát và trộm đồ nhà mình khi quay trở về nhà. Khi kẻ trộm phát hiện chủ nhà, một trong hai kẻ trộm đã ngay lập tức rút vũ khí ra và bắn vào họ. May mắn là không trúng. Tại hiện trường vụ án, nhân viên điều tra cũng tìm thấy một viên đạn 38 caliber. Dựa trên tình hình đó, mọi người đều tin rằng những suy đoán của Meyer từ ban đầu là khớp với thực tế. Ngay cả số lượng tên trộm cũng chính xác. Quan trọng hơn, kết quả điều tra bởi pháp y cho thấy 3 vết thương trên ngực của Suri cũng gây ra bởi một khẩu súng 38 caliber. Sau khi nhận được các thông tin, Meyer đã ngay lập tức tập trung hết nỗ lực của mình vào việc bắt giữ hai tên trộm đó. Bước đầu tiên của một cuộc điều tra là tìm ra chiếc xe BMW của Suri, vì nó là thứ có thể dễ phát hiện nhất. Nếu chiếc xe đã bị bán đi, dù là qua chợ đen, thì cũng dễ dàng tìm được chủ xe mới. Nhưng đáng tiếc, hung thủ lần này không làm theo ý của Meyer. Trong một tuần sau khi vụ án xảy ra, chiếc xe BMW thất lạc được phát hiện trên một con phố ở Los Angeles. Meyer cho rằng tay sát nhân đã hành động một cách nhanh chóng. Do không thể bán được chiếc xe, nên đành bỏ lại để tránh bị phát hiện. Khi tìm thấy, chiếc xe không chỉ không khóa cửa, mà chìa khóa vẫn đang cắm trên xe. Mặc dù các nhà điều tra đã tìm thấy vài vân tay trong xe, cùng vài sợi tóc màu nâu, nhưng những dấu vết này không đem lại bất kỳ tiến triển nào cho vụ án. Đến thời điểm này, cũng không có xuất hiện thêm bất kỳ tin tức nào về hai tên trộm. Sau đó, ông Nels lại tìm đến Meyer thêm vài lần, do ông không chấp nhận được giả thuyết về vụ trộm cắp từ phía cảnh sát. Vì dựa vào hiện trường, Suri rõ ràng đã đánh nhau với tên hung thủ.
Hai bên đã có khoảng thời gian vật lộn khá dài. Và ông nghĩ rằng nếu thực sự có hai tên trộm thì sao Suri có thể ẩu đả với họ được? Điều này chẳng phải là một chuyện bất thường hay sao? Thêm nữa, nếu kẻ trộm nhận ra trong nhà có người, sao không chạy ngay từ đầu, mà phải quay đầu bày mưu hại chủ nhà? Điều này hoàn toàn không hợp lý chút nào. Vì vậy, ông Nels vẫn kiên định muốn Mayer điều tra bạn gái cũ của John, Stephanie. Tuy nhiên, cảnh sát có hướng điều tra riêng. Không phải ai nói gì họ cũng sẽ điều tra theo. Nhưng Nels quả thực cũng là một người đàn ông cứng đầu. Có giải thích thế nào với ông ấy cũng vô ích. Cuối cùng, Mayer tức giận và nói với Nels: có phải ông đã xem quá nhiều phim truyền hình rồi phải không? Dù vậy, ông Nels vẫn quyết không từ bỏ. Ông không chỉ đưa vụ việc này lên báo chí, mà còn chi $10,000 cho ai tìm ra hung thủ. 1 năm sau khi xảy ra vụ án, ông đã hợp tác với nhà sản xuất phim truyền hình chuyên làm về các vụ án mạng để thực hiện một đoạn phim tài liệu về vụ án mạng của Suri. Trong nhiều năm, ông cũng liên tục gọi cho cảnh sát Los Angeles thúc đẩy tình hình điều tra của Stephanie, khiến cho cảnh sát cảm thấy rất phiền phức. Chỉ cần nhìn thấy cuộc gọi của ông, họ sẽ lập tức ngắt máy. Vài năm sau khi xảy ra vụ án, Nels thấy một tin tức trên TV về công nghệ kiểm tra DNA mới, nên ông đã lập tức liên hệ với cảnh sát. Ông yêu cầu họ so sánh DNA với bằng chứng tìm thấy tại hiện trường. Nhưng không ngờ, cảnh sát chịu trách nhiệm vụ của Suri lại trả lời rằng việc so sánh DNA đòi hỏi chi phí rất cao, mà đội của họ hoàn toàn không có ngân sách để chi trả cho việc đó. Ngay lập tức, Nels đã nói cần bao nhiêu tiền, ông sẽ chi trả hết. Phía cảnh sát lại tiếp tục phản hồi, kể cả có tiền cũng không giải quyết được gì. So sánh DNA cần có nghi can, thứ mà vụ án của con gái ông không có. Ông Nels ngay lập tức đáp lại rằng Stephanie không phải là nghi can hay sao? Cuối cùng cảnh sát chỉ cười xòa và không để ý đến lời nói của ông. Bởi Stephanie chỉ là nghi can của chính Nels mà thôi. Cô ta chưa bao giờ là nghi can của cảnh sát. Thoáng chốc, đã 15 năm trôi qua. Năm 2001, Thượng tá Bernard Park của Cục Cảnh sát Los Angeles thành lập một nhóm chuyên giải quyết các vụ án còn tồn đọng và chưa được sáng tỏ. Năm 2004, tức 3 năm sau khi nhóm được thành lập, một thám tử thuộc bộ phận, Jennifer Francis, khi sắp xếp hồ sơ thì tìm thấy thông tin vụ án của Suri. Những thông tin trong hồ sơ nhanh chóng đã thu hút sự chú ý của Jennifer. Bởi tất cả chứng cứ của vụ án này, vào ngày 11 tháng 10 năm 1993, đã bị một cảnh sát tên Firmaid lấy đi từ phòng chứng cứ. Nhưng điều này không quan trọng. Điều đáng chú ý hơn là phòng chứng cứ chỉ ghi nhận việc chúng đã bị lấy đi, mà không có dấu vết gì của việc trả lại. Điều đó có nghĩa là tất cả chứng cứ về vụ án của Suri đều đã biến mất. Kỳ lạ là khi Jennifer tìm đến cựu cảnh sát Phil và hỏi tại sao ông ta không trả lại chứng cứ, ông trả lời qua quýt và cho rằng có thể bản ghi chép đã bị làm giả. Nhưng Jennifer là một thám tử nghiêm túc. Cô đã đọc kỹ hồ sơ, từ đó phát hiện ra một vấn đề khác. Thời điểm đó, bác sĩ pháp y đã phát hiện bên trong cánh tay trái của Suri có vết cắn. Chẳng phải là đã phát hiện dấu răng và sử dụng que tăm bông để lấy mẫu DNA hay sao? Không hiểu do sơ sót hay lý do gì đó khác, nhưng que tăm bông này không được liệt vào danh sách bằng chứng. Điều đó có nghĩa rằng có lẽ nó đã không được đưa vào phòng chứng cứ. Vì vậy, que tăm bông có thể vẫn đang để trong tủ lạnh của phòng pháp y. Khi nghĩ đến điều này, Jennifer đã liên hệ đến phòng pháp y ngay lập tức để tìm tung tích que tăm bông đó. Sau một vòng tìm kiếm, thật không ngờ, bác sĩ pháp y thực sự đã tìm thấy nó ở một góc tủ lạnh. Thời điểm đó, công nghệ kiểm tra DNA đã rất tân tiến. Sau khi tìm thấy, Jennifer đã yêu cầu phòng pháp y trích xuất DNA trên mẫu để đối chiếu với cơ sở dữ liệu DNA của Cục Cảnh sát. Tuy nhiên, sau khi đối chiếu,
Kết quả dấy lên khá nhiều nghi ngờ. DNA trên mẫu không khớp với DNA trong cơ sở dữ liệu của Cục Cảnh sát. Nhưng một điểm có thể chắc chắn rằng, đó là DNA thuộc về một người phụ nữ. Sự xuất hiện của kết quả này đã phá tan giả thuyết vụ trộm của Mayer nhiều năm trước đó. Điều không thể ngờ là Jennifer chỉ điều tra đến bước này rồi kết thúc. Vụ án lại một lần nữa bị đóng lại và lưu trữ. Câu hỏi đặt ra là, tại sao sau khi xác định DNA là của phụ nữ, Jennifer không đi đối chiếu với Stephanie? Sự thật là Jennifer hoàn toàn không biết gì về sự tồn tại của Stephanie. Quay trở lại thời điểm vụ án mới xảy ra đó. Cho dù dấu vết mà nhân chứng cung cấp là thật hay không, cảnh sát sẽ ghi lại lời khai của những người liên quan. Đáng lý ra, dù không tin vào giả thuyết của ông Nels khi đó, cảnh sát ít nhất cũng phải tuân thủ theo quy trình. Nhưng Jennifer không hề tìm thấy bất cứ tư liệu nào trong tệp hồ sơ. Thậm chí bản ghi âm tại hiện trường cũng không có chút thông tin nào về Stephanie. Mayer thời điểm đó đã nghỉ hưu. Mặc dù Jennifer phát hiện ra DNA là của phụ nữ, nhưng trong hồ sơ vụ án không có bất kỳ nghi phạm là nữ giới nào cả. Vì vậy, cô chỉ có thể để vụ án này tiếp tục rơi vào lãng quên. Thời gian tiếp tục trôi qua. Đến tháng 2 năm 2009, tức là 23 năm kể từ khi vụ án của Sherry xảy ra, số vụ án mạng của khu vực Los Angeles giảm đáng kể. Điều này khiến các thám tử của đội giải án rơi vào cảnh không có việc để làm. Một lần nữa, họ lại đào lại các vụ án trong quá khứ chưa có lời giải để tái điều tra. Trong số đó, hai cảnh sát Jim Nuttall và Pete Baba bắt đầu quan tâm đến vụ án của Sherry. Ban đầu, họ chỉ quan tâm đến việc chứng cứ DNA chỉ ra hung thủ có thể là một người phụ nữ. Tuy nhiên, ngay sau đó, họ gặp phải vấn đề giống như Jennifer ngày xưa. Đó là hoàn toàn không có nghi phạm nào trong hồ sơ là phụ nữ cả. Nhưng khác với Jennifer, Jim và Peter đã tìm thấy trong hàng trăm trang hồ sơ một mẫu bằng chứng ghi chép về một người phụ nữ, ngoại trừ nạn nhân. Ghi chép này được tạo vào ngày 19 tháng 11 năm 1987, được viết vào hồ sơ sau 1 năm rưỡi diễn ra vụ án. Bản ghi chép có ghi, John xác nhận Stephanie Lazarus là người yêu cũ của mình. Họ quan tâm đến cái tên này không chỉ bởi cô là một người phụ nữ, mà còn thấy cái tên này rất quen. Sau đó, cả hai đã nhập thử tên này vào danh sách cán bộ cảnh sát Los Angeles. Và kết quả nhận được khiến Jim và Peter sửng sốt. Stephanie Lazarus là một thám tử cấp cao, bên bộ phận lo các vụ trộm vật phẩm nghệ thuật. Vị trí này so với người ngoài có thể là bình thường, ít áp lực. Nhưng từ góc độ cảnh sát thì đây là một công việc đòi hỏi chuyên môn và năng lực rất cao. Vì các tác phẩm nghệ thuật thường được lưu trữ tại nhà của một số người nổi tiếng trước khi bị đánh cắp. Vì vậy, các thám tử làm việc tại bộ phận này thường là những người xuất sắc nhất trong đội cảnh sát, rất được đồng nghiệp kính trọng. Nhóm người này thường có mối quan hệ rất rộng trong quá trình điều tra. Nhưng Jim và Peter không hề chùn bước khi biết điều này. Theo quan điểm của họ, nếu Stephanie thực sự là thủ phạm, thì vũ khí tấn công Sherry phần nhiều sẽ đến từ khẩu súng cô ấy mang theo. Tuy nhiên, vũ khí của cảnh sát thường có 2 khẩu. Một khẩu được cấp bởi cục cảnh sát để làm nhiệm vụ. Một khẩu họ mua bằng tiền cá nhân. Và vũ khí dự phòng này phải được đăng ký chính thức. Nếu là một người dân thường, sau khi phạm tội, chắc chắn sẽ cố gắng phá hủy hung khí. Tuy nhiên, đối với cảnh sát, nếu làm mất vũ khí công tác thì sẽ bị phạt rất nặng, nên cô ta chỉ có thể dùng vũ khí dự phòng để phạm tội. Khi nghĩ đến điều này, họ đã thử tra cứu hồ sơ vũ khí dự phòng của Stephanie. Kết quả tra cứu cho thấy, tháng 3 năm 1996, vài tuần sau vụ án ở Sydney, Stephanie đã báo cáo về việc vũ khí dự phòng của cô bị ai đó lấy mất. Trùng hợp thay, khẩu độ của súng chính xác là 38 caliber. Sau phát hiện quan trọng này, Jim và Peter quyết định liên lạc với người thân của nạn nhân để hiểu rõ hơn tình hình.
Nhưng khi gặp Nels, ông lại phàn nàn rằng ông đã phản ánh rất nhiều lần về cô nữ cảnh sát đó, nhưng không ai tin ông. Tại sao sau nhiều năm, cảnh sát lại một lần nữa tìm đến ông? Hai thám tử trẻ khi được nghe về điều này liền cảm thấy không ổn, nên đã tìm gặp cựu cảnh sát trưởng Mayer. Ông Mayer trả lời chuyện của Stephanie đã được ghi rất rõ ràng trong hồ sơ. Lúc đó Mark chợt nhận ra, hồ sơ rất có khả năng đã bị người khác thay đổi. Quay lại năm 1993. Khi xem xét việc có người đã lấy mất tất cả bằng chứng trong vụ án của Sherry, Mark nhận thấy người duy nhất có thể làm được điều đó chỉ có thể là Stephanie mà thôi. Nhưng việc điều tra một thám tử hàng đầu không phải là một chuyện dễ dàng. Jim và Peter vẫn coi mọi chuyện như là một suy đoán và báo cáo lên trưởng bộ phận là Robert. Sau khi biết chuyện này, Robert đã suy nghĩ một thời gian dài, nhưng cuối cùng vẫn phê duyệt cho hai người họ tiếp tục điều tra. Nhưng trước khi có được bằng chứng quyết định, mọi chuyện hoàn toàn là bí mật. Bởi nếu có nhầm lẫn thì sẽ rất khó khăn cho họ. Một ngày trong tháng 5 năm 2009, Rhino và Gasco, hai thám tử phụ trách theo dõi bí mật Stephanie, phát hiện cô ta vào siêu thị Costco. Khi ra ngoài, cô ta cầm theo một cốc đồ uống và nán lại bàn trước cửa siêu thị để thư giãn ngồi uống nước. Sau khi uống hết, cô ta đã rời đi và bỏ lại cốc nước. Hai thám tử nhanh chóng tiếp cận một cách bí mật để lấy đi chiếc cốc đó. Họ thành công lấy được DNA của Stephanie thông qua chiếc cốc này. Và cô ta không hề biết DNA của mình hoàn toàn trùng khớp so với DNA được trích xuất ra từ dấu răng trên tay Sherry. Ngày 5 tháng 6 năm 2009, hai viên cảnh sát trẻ đã trộm bức tranh từ Cục Cảnh sát Los Angeles hòng tạo hiện trường giả. Sau đó, họ đã báo cáo với Stephanie về vụ trộm tranh và mời cô xuống tầng hầm của tòa nhà để thẩm vấn nghi phạm. Stephanie đồng ý ngay mà không suy nghĩ. Tuy nhiên, khi xuống đến tầng hầm, cảnh sát lại bắt cô ngồi vào vị trí dành cho nghi phạm. Lý do họ phải đánh lừa cô xuống tầng hầm là vì cảnh sát quy định tất cả mọi người xuống tầng hầm đều phải tháo súng mang theo. Khi đội cảnh sát điều tra của Jim và Peter hỏi cô về vụ án Sherry năm xưa, Stephanie mới biết mình đã bị lừa. Nhưng là một cảnh sát lâu năm, cô ta vẫn hoàn toàn bình tĩnh, thậm chí còn nói chuyện cười đùa với những người đang thẩm vấn mình và chối bỏ mọi lời cáo buộc. Cô còn trêu chọc, các anh không có tư cách thẩm vấn tôi vì các anh còn chẳng tuân thủ quy trình cơ bản. Trước khi thẩm vấn, cảnh sát cần phải công bố bản cáo trạng của người bị thẩm vấn. Các anh không hiểu điều đó sao? Nhưng Stephanie không hề biết. Người thực sự không hiểu là cô ta. Cảnh sát không công bố quyền lợi là đang muốn giúp cô ta. Nếu Stephanie thú nhận ngay lúc này, thì có lẽ còn được xem là cô ta đã đầu thú. Đáng tiếc rằng, Stephanie không hiểu ý tốt của đồng nghiệp ngay cả khi điều đó đã xảy ra. Đội thẩm vấn tiếp tục nói thêm, đây không phải là phiên tòa. Chúng tôi chỉ muốn hiểu thêm một chút về tình hình vụ án của Sherry. Nếu cô không muốn trả lời câu hỏi của chúng tôi, cô có thể rời đi. Sau khi nghe xong câu nói này, Stephanie không nói một lời nào và cất bước ra đi. Tuy nhiên, khi vừa bước ra khỏi phòng thẩm vấn, một cặp còng tay sáng bóng đã ngay lập tức chòng vào tay cô ta. Stephanie được mời quay trở lại một lần nữa. Lúc này, các cảnh sát có mặt bắt đầu đọc bản cáo trạng và lệnh bắt giữ nghi phạm. Đến tháng 3 năm 2012, tức 26 năm sau khi xảy ra vụ án, Stephanie cuối cùng cũng đứng trước vành móng ngựa. Cô ta bị kết án tù chung thân và có thể xin ân xá sau 27 năm thi hành án. Lúc đó Stephanie đã 79 tuổi. Cuối cùng, mọi nỗ lực của ông Nels, người cha đã miệt mài đi tìm công lý và đòi lại công bằng cho con gái, đã được đền đáp. 2. Vụ án Tanya Tripp lên Facebook livestream sau khi thủ tiêu con gái. Mọi đứa trẻ khi sinh ra và lớn lên đều mong muốn và tin tưởng rằng cha mẹ sẽ bảo vệ, yêu thương mình, sẽ là người giúp mình xây dựng một tương lai tươi sáng.
Thế nhưng, bi kịch đã ập đến với Chanel Caldwell. Thay vì nhận được tình yêu thương từ những người đáng lẽ phải bảo vệ mình, cô ấy lại trở thành nạn nhân của sự phản bội và một số phận đầy bi thảm. Vào ngày 17 tháng 4 năm 2017, đúng vào sinh nhật lần thứ 16 của Chanel, mẹ cô, Tanya Tripp, đã báo cảnh sát về việc con gái mình mất tích. Trong cuộc gọi đến 911, Tanya cho biết Chawel và cha dượng, Leon Tripp, đã rời nhà từ sáng sớm để giúp một người đàn ông sửa xe. Tuy nhiên, sự việc sau đó đã trở thành một vụ mất tích đầy nghi vấn khi các nhà điều tra xác nhận rằng Chanel đã bị Leon Tripp bắt cóc và bà Tanya chính là đồng phạm. Đây cũng là sự khởi đầu cho cuộc truy đuổi kéo dài suốt 10 tháng, với hy vọng tìm ra Chanel vẫn sống sót an toàn. Chanel Caldwell, được gọi thân mật là Chanel, sinh ngày 17 tháng 4 năm 2001 tại thành phố Palestine, tiểu bang Texas, và lớn lên tại thành phố Augusta, tiểu bang Georgia, ở vùng đông nam của Hoa Kỳ. Chanel là một cô gái trẻ vô cùng thông minh, với ước mơ học đại học ngành luật hoặc y khoa. Một mục sư quen biết đã mô tả cô là một cô gái trẻ thông minh, lành lợi và đáng yêu, với ước mơ trở thành bác sĩ. Chú của cô cũng chia sẻ rằng Chanel là một cô gái có khả năng nấu ăn, dọn dẹp rất chỉn chu và luôn giao tiếp rất lịch sự, hòa nhã. Bi kịch bắt đầu khi Chanel đang là học sinh năm 2 tại trường trung học T.W. Chauncey ở Augusta. Vào ngày 13 tháng 4 năm 2017, ngay trước kỳ nghỉ lễ phục sinh, Chanel đã có buổi học cuối cùng. Khi ấy, cô bé cũng háo hức đón chờ sinh nhật lần thứ 16 của mình và dự định sẽ tổ chức một bữa tiệc nướng cùng gia đình vào một tuần sau đó. Cô cũng chia sẻ với cô giáo dạy nghệ thuật ngôn ngữ, Lori Miles, rằng gia đình cô sắp chuyển khỏi Augusta. Cô giáo Lori Miles kể lại sau khi Chanel mất tích rằng không chỉ là một học sinh thân thiện, Chanel còn là bạn tốt với cả giáo viên. Cô bé đã kể cho chúng tôi về sinh nhật sắp tới và những thay đổi trong cuộc sống của mình. Tuy nhiên, cô Lori cho biết, trước khi mất tích, thái độ của Chanel cũng có phần thay đổi. Từ một học sinh luôn ngồi ở hàng đầu trong lớp, cô bé bắt đầu chuyển dần ra phía sau. Theo bác sĩ tâm lý Rudolf Reichers, trẻ em có thể có 4 mục tiêu cho những hành vi không đúng của mình, như để thu hút sự chú ý, giành quyền kiểm soát, trả thù hoặc thể hiện sự bất lực. Chính vì vậy, nếu một đứa trẻ gặp khó khăn trong gia đình, chúng thường bộc lộ qua các hành vi hàng ngày khi ở trường. Và có lẽ, Chanel cảm thấy mình không được cha mẹ chú ý, nên cô ấy bắt đầu thay đổi hành vi để thu hút sự quan tâm. Việc hành động khác thường trong lớp có thể là cách Chanel cố gắng lấy lại quyền kiểm soát cuộc sống khi cô không thể làm điều đó ở nhà. Hoặc có thể cô ấy đang phản kháng, muốn trút nỗi đau và sự phẫn uất của mình lên môi trường học đường. Sự thay đổi tâm lý thể hiện khá rõ khi Chanel dần dần thu mình khỏi các lớp học. Rõ ràng có điều gì đó nghiêm trọng đang tác động lên cô ấy. Câu trả lời có thể nằm ở cuộc sống gia đình của Chanel. Vài năm trước, khi Chanel mất tích, mẹ cô, bà Tanya, đã gặp Leon Tripp, một tù nhân đang thụ án vì các tội danh như làm những đứa trẻ bị tổn thương và hành hung nghiêm trọng. Tanya và Leon đã viết thư qua lại khi anh ta còn trong tù và cuối cùng kết hôn ngay trong thời gian đó. Vào năm 2015, khi Leon được thả tự do, anh ta đã đến sống cùng Tanya tại nhà của bà ở Augusta, Georgia. Nikita Kay, vợ cũ của Leon, đã chia sẻ câu chuyện của mình về cuộc hôn nhân với anh ta và cũng cảnh báo Tanya về con người thật của Leon rằng chúng tôi đã kết hôn từ năm 2003 đến 2009 và có 2 cô con gái. Đó là những đứa con duy nhất của Leon. Tôi đã gặp anh ta vào năm 2000. Leon có nhiều cáo buộc từ các sự cố xảy ra trong hôn nhân của chúng tôi. Tôi thậm chí đã gửi thư để ngăn xin việc thả tự do cho anh ta, nhưng không ai để ý. Nikita cũng chia sẻ rằng, dù Leon có thể là một người tốt khi tỉnh táo, nhưng anh ta trở nên rất nguy hiểm khi say rượu. Khi mối quan hệ của họ kết thúc,
Leon đã đột nhập vào nhà khi các con của cô đang ngủ, và đó là lý do dẫn đến những cáo buộc ngược đãi trẻ em. Chính vì vậy, Nikita đã khuyên Tanya phải rất cảnh giác với anh ta. Quay trở lại sinh nhật thứ 16 của Chanel, ngày 17 tháng 4 năm 2017, bà Tanya đã gọi 911 để báo rằng chồng và con gái bà đã không trở về nhà sau khi rời đi vào lúc 1 giờ 30 phút sáng. Trong cuộc gọi đó, Tanya bối rối và lo lắng nói: "Tôi cứ gọi mãi nhưng không ai trả lời." Theo Tanya, Leon nhận được cuộc gọi từ một người bạn thông báo xe của họ bị hỏng ở Glass Hill, South Carolina, cách Augusta khoảng 30 phút lái xe. Leon sau đó đã đề nghị Chanel đi cùng để tìm vị trí đến giúp người bạn này, vì anh ta cần cô sử dụng GPS. Điều này làm dấy lên nghi ngờ trong lòng chú của Chanel, Charles Cowell, người tin rằng sự việc đã được lên kế hoạch từ trước. Vì thật khó tin khi cô ấy lại mất tích ngay trong chính ngày sinh nhật của mình. Dù vậy, Charles vẫn giữ hy vọng rằng Chanel chỉ đang ở trong một tình huống khó khăn, không thể liên lạc được. 2 tuần sau khi Chanel mất tích, bà Tanya và mục sư Angela Harden đã lên Facebook kêu gọi cộng đồng hỗ trợ, thậm chí đưa ra phần thưởng tiền mặt cho ai có thông tin về nơi ở của Chanel. Bà Tanya khẳng định rằng lý do bà không đi cùng Leon vào đêm Chanel mất tích là do căn bệnh ung thư não và ung thư phổi, khiến bà khá mệt mỏi và khó khăn khi di chuyển nhiều. Tuy nhiên, câu chuyện của bà Tanya bắt đầu gây nghi ngờ. Thứ nhất, tại sao bà ta lại cho phép con gái mình đi ra ngoài vào giữa đêm để giúp chồng mình tìm một người bạn? Điểm nghi vấn thứ hai, trong một video phát trực tiếp trên Facebook, Tanya nói rằng hôm đó là Chủ nhật, ngày 16 tháng 4. Sau khi nhận cuộc gọi, Leon bảo bà ta ở nhà nghỉ ngơi, và sau đó bà ta đã nhắn tin cho chồng và con gái suốt từ 3 giờ đến 6 giờ chiều hôm đó, nhưng không có hồi âm. Rõ ràng đã có mâu thuẫn trong lời nói, khi trước đó Tanya nói với cảnh sát rằng họ rời đi vào nửa đêm ngày 17 tháng 4. Ngoài ra, Tanya còn cho biết bà ta đã nói chuyện với cả Leon và Chanel khi họ xong việc và lên kế hoạch trở về nhà, nhưng lại lên mạng kể rằng bà ta không liên lạc được với họ. Đến ngày 26 tháng 4 năm 2017, chiếc xe bán tải GMC Sierra màu trắng của Leon được tìm thấy, bị bỏ lại cách nhà họ chưa đầy 1 dặm trên đường Old McDuffie. Cảnh sát trưởng Richard Rouchy của quận Richmond cho biết, khi kiểm tra chiếc xe, đội điều tra không tìm thấy bằng chứng gì cho thấy có một cuộc vật lộn hay dấu hiệu phạm tội. Sau đó, họ tiếp tục điều tra và theo dõi tín hiệu điện thoại của Leon và Tanya. Tuy nhiên, theo dữ liệu từ các trạm thu phát sóng, không có thông tin nào cho thấy Leon và Chanel đã ở khu vực Clark Hill như lời bà Tanya khai báo. Đội điều tra cũng khẳng định không có cuộc gọi nào được thực hiện từ người bạn mà Leon nói cần sự trợ giúp sửa xe bên đường. Vài tuần sau khi chiếc xe tải được tìm thấy, có người báo cáo đã nhìn thấy Leon ở Atlanta, Georgia. Anh ta xuất hiện tại nhiều cửa hàng tạp hóa và lái xe qua lại giữa Augusta và Atlanta nhiều lần, nhưng không có dấu hiệu của Chanel. Điều này làm dấy lên nghi ngờ về sự liên quan của Leon với những người ở Atlanta. Mặc dù cảnh sát và cộng đồng nỗ lực tìm kiếm, nhưng Leon dường như vẫn di chuyển tự do trong thời gian đó. Trong suốt quá trình tìm kiếm Chanel, bà Tanya cũng liên tục thay đổi câu chuyện về những gì đã xảy ra vào đêm Chanel mất tích. Điều này khiến suy đoán bắt đầu xuất hiện. Thậm chí có ý kiến cho rằng Leon và Chanel có mối quan hệ mờ ám. Và khi được hỏi về nghi vấn này, bà Tanya đã phản ứng rất gay gắt. Đến ngày 1 tháng 5 năm 2017, khi cảnh sát đã ban hành lệnh bắt giữ đối với Leon với tội danh bắt cóc, bà Tanya vẫn phủ nhận mọi khả năng Chanel mất tích là có liên quan đến chồng mình. Một phóng viên tên Kelly Wiley, người từng phỏng vấn bà Tanya nhiều lần, nhận thấy rằng bà ta thể hiện sự phòng thủ mỗi khi được hỏi về tình huống liên quan đến con gái mình. Khi Kelly đề cập rằng
đội cảnh sát điều tra tin rằng Leon đã bắt cóc Chanel, thì bà Tania vẫn một mực bảo vệ chồng mình và phủ nhận bất kỳ sự liên quan nào, khẳng định rằng anh ta không làm hại con gái mình. Sau khi bị bắt giữ, Leon khai báo rằng thay vì đến Clark Hill vào đêm mất tích, anh ta và Chanel đã đến Atlanta và anh đã cho cô tiền để về nhà bằng xe buýt. Ngay lập tức sau đó, cảnh sát còn phát hiện ra, suốt thời gian qua, Tania vẫn giữ liên lạc với Leon và thậm chí đã chuyển đến sống cùng anh ta tại một ngôi nhà bỏ hoang ở Atlanta, gần nơi anh ta được nhìn thấy trước đó. Sau một thời gian đấu tranh, Leon đã thừa nhận với đội điều tra rằng Chanel đã không còn sống. Thế nhưng bà Tania, đồng bọn của anh ta, vẫn tiếp tục bám lấy câu chuyện dối trá của mình. Và 8 tuần sau khi Chanel mất tích, vụ án được chuyển thành một cuộc điều tra về bắt cóc và sát hại người. Tin tức này khiến dư luận vô cùng phẫn nộ và mục sư Angela Harden lên tiếng chỉ trích Tania, gọi bà ta là một kẻ nói dối và yêu cầu người mẹ độc ác này phải cung cấp thông tin về nơi ở của Chanel. Cảnh sát trưởng Rouchy cũng cho rằng Tania đã nói dối về căn bệnh ung thư của mình và liên tục dối trá về nơi mà họ có thể tìm thấy Chanel. Cuối cùng, vào ngày 23 tháng 3 năm 2018, cuộc tìm kiếm kéo dài gần một năm kết thúc khi hài cốt của Chanel được tìm thấy trong một ngôi mộ nông ở sân sau của ngôi nhà bỏ hoang ở Augusta, Georgia. Kết quả khám nghiệm pháp y cho thấy rằng Chanel đã bị ra tay một cách tàn bạo, với các vết thương nghiêm trọng do các vật cứng gây ra và tứ chi của cô bị trói chặt. Sau đó, cả Tania và Leon đều bị buộc tội sát hại người và phải đối mặt với mức án tử hình. Cuộc điều tra vụ án Chanel Caldwell đã làm dấy lên nhiều cú sốc trong cộng đồng. Nhưng không gì gây chấn động bằng các tài liệu tòa án được đệ trình vào tháng 6 năm 2020. Các công tố viên từ văn phòng biện lý quận Georgia đã đưa ra bằng chứng về hành vi xúi giục sát hại người của Leon và Tania Tripp, cáo buộc họ đã tìm cách thuê sát thủ để ra tay với con gái của mình. Theo các tài liệu này, từ khi Chanel mới 14 tuổi, cha mẹ cô đã cố gắng thực hiện kế hoạch này ít nhất 3 lần. Cụ thể, hồ sơ cho biết một loạt các cuộc gặp mặt với các tay sát thủ không xác định diễn ra từ tháng 9 đến tháng 12 năm 2015 và thêm 2 cuộc gặp nữa vào tháng 10 năm 2016 với mục đích thuê người để ra tay thủ tiêu Chanel. Dù đã có các cáo buộc nghiêm trọng này, nhưng cả Leon và Tania đều không nhận tội. Ray Montana, một nhà lãnh đạo cộng đồng tích cực trong cuộc tìm kiếm Chanel, chia sẻ rằng dù có nhiều suy đoán về việc có thể có thêm nghi phạm liên quan đến vụ bắt cóc, nhưng mọi dấu hiệu đều quay về việc mọi hành vi thủ ác đều do Leon và Tania lên kế hoạch và thực hiện. Ông bày tỏ mong muốn rằng những kẻ chịu trách nhiệm sẽ phải đối diện với bản án tử hình. Ông cũng kể lại một lần, khi họ tìm kiếm quanh khu đất nơi tìm thấy hài cốt của Chanel, có một người đàn ông cầm súng đã đến và yêu cầu họ rời đi. Mặc dù trước đó, Ray đã xin phép người chủ sở hữu thực hiện tìm kiếm, nhưng người đàn ông này vẫn kiên quyết không cho phép. Cho đến nay, sau gần 7 năm ngồi tù, bản án cho hai kẻ thủ ác vẫn chưa được ngã ngũ vì các phiên tòa xét xử liên tục bị trì hoãn vì nhiều lý do như đại dịch Covid-19 hay hai nghi phạm thay đổi luật sư bào chữa. Điều này cũng khiến cho động cơ gây nên tội ác kinh hoàng này vẫn chưa được làm rõ. Nhiều người theo dõi vụ án đã suy đoán rằng sự ghen tuông của người mẹ và sự đồi trụy của Leon có thể là nguyên nhân. Tania bị cho là có suy nghĩ ghen tuông với mối quan hệ giữa Leon và Chanel, và bà ta tin rằng chồng mình có ý định với cô con gái. Tuy nhiên, khi một đài truyền hình địa phương đặt câu hỏi với Tania về giả thuyết này, bà ta đã thẳng thừng phủ nhận mọi cáo buộc liên quan về động cơ này. Vụ án kéo dài với nhiều lần trì hoãn khiến không ít người lo ngại về kết quả của bản án cuối cùng. Câu hỏi về động cơ thực sự của mẹ và cha dượng Chanel và những tình tiết xung quanh sự ra đi bi thảm của cô vẫn là một bí ẩn.
nhưng công lý sẽ được thực thi cho cô gái trẻ vẫn là điều mà cộng đồng đang khao khát. 3. Vụ án nữ sinh gốc Việt Michelle bị bạn thân ra tay vì ghen tuông tại Mỹ. Ngày 27 tháng 5 năm 2011, Michelle, nữ sinh viên gốc Việt có ca trực đêm tại Trung tâm Y tế Bệnh viện Kaiser Permanente ở Hayward, California, Hoa Kỳ. Vào giờ nghỉ giải lao, cô đã rời khỏi bệnh viện lúc 19 giờ để ra bãi đổ xe lấy đồ trong ô tô. Tuy nhiên, cô ấy đã mãi mãi không trở lại. Sau nhiều ngày điều tra, cuối cùng cảnh sát đã phát hiện ra manh mối chỉ điểm thủ phạm đã tấn công Michelle. Thế nhưng, hung thủ lại là người ít ai ngờ tới. Thời điểm xảy ra vụ án, Michelle Hoàng Thị Lê, 26 tuổi, đang học chương trình cấp tốc kết hợp học chính quy với thực tập ngành nghề điều dưỡng kéo dài 12 tháng tại Đại học Samuel Merritt ở Oakland, California. Michelle đang sống cùng em trai và dì tại San Diego. Mẹ của Michelle đã mất 10 năm trước vì căn bệnh ung thư, còn cha vẫn ở Việt Nam. Mẹ của Michelle từng là điều dưỡng và chính bà đã truyền cảm hứng cho Michelle bước vào con đường y học. Sau khi mẹ qua đời, Michelle quyết tâm tiếp tục sự nghiệp của bà và làm bà tự hào khi được biết đến là một nữ sinh viên giỏi giang và giàu nghị lực. Michael, em trai của Michelle kể rằng, sau khi mất mẹ, Michelle đã trở thành một người mẹ tinh thần cho cả gia đình. Cô dạy các anh chị em họ lái xe, nấu ăn, đi mua sắm và luôn sẵn sàng đưa ra những lời khuyên. Cả gia đình từng có những kỷ niệm đẹp tại bãi biển Santa Barbara, nơi họ thường vui vẻ bên nhau. Em trai Michael nhớ lại quãng thời gian tuyệt vời ấy, khi cả gia đình, gồm 15 anh chị em họ và nhiều người thân khác, luôn quây quần trong căn nhà ấm cúng. Michelle đã kiên nhẫn chờ đợi 5 năm để được vào học khóa điều dưỡng và cuối cùng cô đã trúng tuyển vào chương trình điều dưỡng tăng tốc trong vòng 1 năm. Đến tháng 5 năm 2011, chỉ còn 6 tháng nữa là cô có thể hoàn thành khóa học, bất kể khó khăn thế nào. Vào ngày 27 tháng 5 năm 2011, Michelle làm ca trực tại bệnh viện. Đó là một ngày dài, nhưng không có gì khác thường. Hôm đó là thứ Sáu, những ngày nghỉ cuối tuần đang đến gần, và đó cũng là ngày cuối cùng của sinh viên tại bệnh viện, khiến mọi người phấn khích hơn. Michelle thậm chí đã lên kế hoạch cho cuối tuần để đến thăm một người bạn ở Reno. Khoảng 6 giờ 55 chiều, cô nói với người giám sát rằng sẽ ra xe để lấy một món đồ rồi nhanh chóng quay lại. Cô bước vào bãi đậu xe tầng 3 và đi đến chiếc xe Honda SUV trắng của mình. Trước khi vào xe, cô dừng lại một chút, đứng yên một lúc rồi thay đổi hướng đi. 17 phút sau, chiếc xe của Michelle bất ngờ phóng ra khỏi tòa nhà. Khoảng 9 giờ tối, khi gần đến cuối ca làm việc của mọi người giám sát muốn tập hợp sinh viên lại để tổng kết và kết thúc buổi làm việc. Nhưng Michelle không xuất hiện. Ví và áo khoác của cô vẫn còn trong phòng nội bộ và cô chưa ký tên ra ngoài. Điều kỳ lạ hơn, điện thoại của cô vừa reo nhưng không có người trả lời. Cảm thấy lo lắng, người giám sát đã nhờ nhân viên an ninh đến kiểm tra bãi đậu xe. Khi họ đến vị trí thường đậu xe của Michelle, nơi đó hoàn toàn trống rỗng và chiếc xe đã đi mất. Vài phút sau, chiếc xe Honda trắng của Michelle bất ngờ quay trở lại tòa nhà và đi thẳng lên tầng 3. Người giám sát đã vẫy tay, nhưng chiếc xe chỉ dừng lại một lát rồi lùi lại, lái qua họ và rời khỏi tòa nhà một lần nữa. Cảm giác bất an lập tức ập đến. Người giám sát không chỉ khá sợ hãi mà còn có linh cảm rằng người trong xe không phải là Michelle. Không chần chừ, cô gọi ngay cho cảnh sát. Đến sáng hôm sau, Michelle vẫn bặt vô âm tính. Đã hơn 10 giờ trôi qua kể từ lần cuối cùng Michelle được nhìn thấy. Khoảng 15 người bạn và đồng nghiệp của cô đã tập trung tại đồn cảnh sát. Lời khai báo của họ đều nhấn mạnh sự bất thường của sự việc. Mọi người đều lo lắng cho rằng có điều gì đó nghiêm trọng đã xảy ra và quyết tâm không rời đi cho đến khi cảnh sát mở cuộc điều tra. Bạn trai cũ của Michelle, người mà cô vẫn luôn giữ mối quan hệ tốt
bắt đầu liên hệ với gia đình cô để thông báo tình hình. Sau đó, các thám tử bắt đầu bằng việc quay lại hiện trường bãi đậu xe bệnh viện. Tại bãi đậu xe, cảnh sát tìm thấy dấu vết màu đỏ trên mặt đất, cũng chính là nơi chiếc Honda của Michelle đã đổ. Chỉ 1 giờ sau, vào khoảng 9 giờ sáng, họ phát hiện chiếc xe của cô khóa kỹ và đổ ngay ngắn ở khu vực dành cho khách bên ngoài một căn hộ, cách bệnh viện chỉ nửa dặm. Bên trong xe là chiếc máy tính xách tay của Michelle và một thẻ ID ra vào thuộc Đại học Samuel Merritt nằm trên ghế sau. Sau khi tiến hành kiểm tra, cảnh sát nhận thấy Michelle không có mối liên hệ nào với chủ nhân của chiếc thẻ ID đó. Và rõ ràng cô không có lý do để giữ nó. Thẻ này đã được báo cáo là bị đánh cắp vài ngày trước khi Michelle mất tích. Điều này khiến các điều tra loại trừ khả năng có người lạ tình cờ liên quan. Thay vào đó, họ tin rằng người này biết rõ lịch trình của Michelle, đã đánh cắp thẻ để xâm nhập và có khả năng dụ cô ra ngoài, rồi lái xe đưa cô đi. Một kẻ lạ mặt quanh quẩn ở bãi đậu xe, đợi cơ hội tấn công, không phải là kịch bản khả dĩ. Hồ sơ bệnh viện tiết lộ rằng 30 phút sau khi Michelle đi đến xe của mình, khoa cấp cứu đã nhận một cuộc gọi từ người tự xưng là Michelle. Người này yêu cầu được nối máy với người giám sát của mình, nhưng họ đã gọi nhầm khoa. Sau đó, người phụ nữ này nhắn lại cho lễ tân, bảo rằng cha cô ấy vừa bị đau tim. Khi chiếc xe của Michelle được đưa đi để phân tích thêm, em trai cô, Michael, bất ngờ nhận được tin nhắn từ điện thoại của Michelle. Nội dung tin nhắn rất đơn giản: "Tôi ổn." Một lát sau, có tin nhắn khác tiếp tục được gửi đến: "Tôi không mất tích, điện thoại của tôi gặp vấn đề." Rồi lại thêm một tin nhắn nữa: "Nó đã xóa mọi thứ. Những tin nhắn này làm hỏng pin của tôi." Sau đó, bạn bè của Michelle cũng bắt đầu nhận hàng loạt tin nhắn từ cô. Mỗi tin nhắn là một câu chuyện khác nhau. Từ việc xe của cô bị thủng lốp cho đến việc cô đã quay lại Renault và cũng muốn tạm ngừng sử dụng mạng xã hội vì cảm thấy không khỏe và cần nghỉ ngơi. Bạn trai cũ của cô, khi thấy điện thoại của Michelle hoạt động, đã lập tức nhắn tin cho cô. Tin nhắn phản hồi từ Michelle chỉ có một câu hỏi vỏn vẹn: "Ai đấy?" Đến ngày 31 tháng 5, gia đình đã treo giải thưởng 20.000 USD cho bất kỳ thông tin nào về Michelle. Chỉ trong vài ngày, phần thưởng đã tăng lên gần 50.000 USD và gia đình Michelle cũng thuê một thám tử tư để giúp điều tra. Hơn 100 tình nguyện viên đã tham gia cuộc tìm kiếm, chia thành 14 nhóm để mở rộng phạm vi tìm kiếm trên nhiều khu vực. Mức tiền thưởng không ngừng tăng lên và đến một thời điểm đã đạt tới 100.000 USD. Khi điều tra sâu hơn về các mối quan hệ của Michelle, một cái tên bắt đầu xuất hiện: Giselle Esteban, 27 tuổi, cô gái gốc Philippines, một người bạn cũ tại trường trung học Mount Carmel ở San Diego. Cả hai từng rất thân thiết, thậm chí đã từng sống chung với nhau trong thời gian học đại học. Giselle từng có mối quan hệ với một người đàn ông tên Scott và họ có chung một cô con gái 6 tuổi. Mối quan hệ giữa Michelle và Giselle dần trở nên tồi tệ, bắt đầu từ những hiểu lầm liên quan đến Scott. Trước khi Giselle và Scott thành một cặp, Michelle và Scott đã có vài buổi hẹn hò, nhưng cả hai sớm nhận ra rằng họ chỉ là bạn bè, không có gì tiến triển hay trở nên thân mật hơn giữa họ. Sau đó, Giselle và Scott bắt đầu mối quan hệ chính thức. Tuy nhiên, Giselle trở nên ám ảnh với ý tưởng rằng giữa Michelle và Scott vẫn còn tồn tại điều gì đó, dù thực tế không phải như vậy. Sự ám ảnh này khiến Giselle thay đổi cách cư xử và mối quan hệ giữa cô và Michelle dần rạn nứt. Thế nhưng, Michelle vẫn duy trì tình bạn với Scott và cô không đồng ý với yêu cầu cắt đứt liên lạc từ Giselle, cũng như không chú ý đến những tuyên bố kỳ lạ của cô bạn. Michelle đã hẹn hò với người khác trong nhiều năm và Scott chỉ đơn giản là sống cuộc sống của mình. Nhưng bất chấp điều đó, Giselle đã tự thuyết phục bản thân về một mối đe dọa không tồn tại. Khi các thám tử đến gặp Giselle, điều này đã trở nên rõ ràng ngay lập tức. Cô chẳng thèm che giấu sự khinh miệt của mình đối với Michelle. Khi được hỏi về Michelle, phản ứng của Giselle vô cùng lạnh lùng. "Michelle ư? Cô ấy không mất tích đâu."
Các anh đã thử gọi cho cô ấy chưa? Tôi không giúp được gì cho các anh đâu. Giselle thậm chí còn thừa nhận rằng cô đã cố gắng tránh xa Michelle gần một tuần nay, với lý do bảo vệ con gái mình. Khi được hỏi về mối quan hệ với Michelle, Giselle đã trả lời với giọng cay đắng. Cô ấy từng là bạn thân nhất của tôi, người đã ngủ với vị hôn phu của tôi. Từ đó, các thám tử tiếp cận Scott, người tỏ ra khá buồn bã và lo lắng trước tình cảnh của Michelle. Anh ta thường xuyên tham gia các buổi cầu nguyện và các cuộc tìm kiếm cô ấy. Scott kể rằng Giselle đã gây rối cho anh và cả gia đình anh trong suốt thời gian dài. Trong một khoảng thời gian khó khăn, Giselle đã bỏ về sống với gia đình cô ta và mang theo con gái. Trong khi Scott luôn cố gắng đảm bảo con gái có cuộc sống tốt nhất và đã nhiều lần nỗ lực hàn gắn với Giselle nhưng vẫn không thành công. Anh đưa cho các thám tử xem hàng loạt tin nhắn từ Giselle. Trong đó có rất nhiều tin nhắn liên quan đến Michelle. Một trong số đó viết, hy vọng anh tìm được điều mình cần ở người đàn bà ghê tởm như cô ta. Một tin nhắn khác, nếu anh không thay đổi, hãy chuẩn bị chịu trách nhiệm cho những quyết định sai lầm của mình. Các tin nhắn càng lúc càng trở nên hung hăng hơn. Giselle gọi Michelle là kẻ phá hoại gia đình và tuyên bố rằng Michelle sẽ sớm không còn là vật cản giữa họ nữa. Một tin nhắn đầy đe dọa khác viết, anh gieo gì thì gặt nấy. Những tin nhắn này không ngừng tăng lên, ngày càng cay nghiệt, cho thấy mối hận thù và sự bất ổn rất lớn trong lòng người phụ nữ ấy. Giselle đã trở nên ngày càng tiêu cực trong các tin nhắn gửi đến Scott và Michelle. Một trong những số đó thậm chí đe dọa rằng người phụ nữ xấu xa của anh sẽ nhận được những gì cô ta đáng phải nhận, và khẳng định Michelle sẽ không vượt qua kỳ thi giữa kỳ. Giselle cũng gửi những tin nhắn đầy oán hận đến Scott, yêu cầu anh ta cút đi và để gia đình tôi yên. Cô ta còn xúc phạm Michelle, gọi cô là kẻ ăn hại và chế giễu rằng không ai muốn cô, khẳng định rằng cô mãi mãi chỉ là kẻ ăn bám. Sự cay nghiệt trong các tin nhắn của Giselle tiếp tục gia tăng. Thậm chí, Scott chia sẻ với cảnh sát một bản ghi âm mà anh chưa từng tiết lộ trước đó. Trong đoạn ghi âm, Giselle nổi cơn thịnh nộ khi ngồi trong xe với con gái ở phía sau, và cô ta liên tục ép Scott phải trung thực về Michelle. Cô ta đe dọa rằng nếu Scott không nói sự thật về việc có mối quan hệ với Michelle, cô sẽ ra tay với cả anh và Michelle. Đây là lời cảnh báo cuối cùng của anh. Giselle nói trong sự giận dữ, đe dọa rằng Scott sẽ phải trả giá nếu tiếp tục dối trá. Scott còn tiết lộ rằng Giselle từng bị đưa vào các cơ sở chăm sóc sức khỏe tâm thần trong một khoảng thời gian ngắn và được chẩn đoán mắc chứng hưng cảm và rối loạn lưỡng cực. Dù vậy, cô vẫn tiếp tục quậy phá anh, thậm chí tự ý vào nhà anh và ngồi yên trong phòng cho đến khi gia đình phát hiện ra cô ta. Cuối cùng, Scott đã giành được quyền nuôi con gái. Điều này càng khiến cho Giselle tức giận. Sự căng thẳng giữa hai người lên đến đỉnh điểm khi thẩm phán ban hành lệnh cấm Giselle đến gần Scott và gia đình anh trong bán kính 30 mét chỉ 3 ngày trước khi Michelle mất tích. Dù công cuộc điều tra bắt đầu cho thấy nhiều điều khả nghi, nhưng cảnh sát vẫn chưa tìm thấy dấu vết nào của Michelle. Trong khi cuộc tìm kiếm Michelle vẫn đang diễn ra, cảnh sát ở Hayward cũng đã liên lạc với cảnh sát Fairfield để điều tra một vụ án mạng khác chưa được giải quyết từ năm 2010. Nạn nhân là Phong Lê, cũng là một sinh viên gốc Việt theo ngành điều dưỡng. Cả hai trường hợp đều có những điểm tương đồng. Cả hai nạn nhân là sinh viên điều dưỡng và đều mất tích một cách bí ẩn. Gia đình Michelle, đặc biệt là em trai cô, không thể tin vào sự mất tích của chị gái mình. Em trai Michael chia sẻ rằng hai chị em họ thường xuyên liên lạc với nhau và bày tỏ sự lo lắng trước việc cô ấy đột ngột mất liên lạc. Trong khi cảnh sát tiếp tục xem xét các bằng chứng và các đoạn băng ghi hình từ camera giám sát, hy vọng rằng một camera nào đó có thể giúp họ nhìn rõ chiếc xe của Michelle vào thời điểm xảy ra vụ việc. Cảnh sát Hayward cho biết họ vẫn duy trì hy vọng rằng Michelle còn sống. Nhưng trước hàng loạt bằng chứng, họ buộc phải đối mặt với khả năng xấu nhất. Nỗi lo lắng càng tăng cao khi kết quả xét nghiệm cho thấy trong xe của Michelle có máu của cô ấy. Cảnh sát đã thông báo cho gia đình Michelle rằng đây không còn là một vụ mất tích nữa, mà đã trở thành một cuộc điều tra án mạng.
Họ từ chối tiết lộ chi tiết về những gì tìm thấy trong xe. Mặc dù gia đình Michelle khá thất vọng, nhưng vẫn quyết tâm tiếp tục cuộc tìm kiếm, với niềm tin rằng họ sẽ đưa cô về nhà an toàn và khỏe mạnh. Sau đó, đội cảnh sát điều tra đã mời Giselle đến để thẩm vấn chính thức. Khi đó, Giselle đang mang thai đứa con thứ hai vài tháng. Cô thừa nhận có mặt ở bệnh viện vào đêm Michelle mất tích, nhưng nói rằng mình chỉ đến đó để kiểm tra sức khỏe. Khi được hỏi về mối quan hệ với Michelle, Giselle nói rằng từng coi Michelle như em gái. Nhưng sau đó mọi chuyện đã thay đổi vì những sai lầm của Michelle và Scott. Trong một cuộc thẩm vấn, Giselle cũng thừa nhận đã nhìn thấy Michelle tại bệnh viện vào đêm đó. Và điều này khiến cô cảm thấy bị áp lực về mối quan hệ của mình với Scott. Mặc dù sau đó Giselle đã được thả, cảnh sát vẫn theo dõi sát sao và gắn thiết bị định vị vào xe của cô ta. Họ tin rằng cô ta có liên quan đến vụ mất tích, nhưng vẫn chưa chắc chắn liệu cô ta có hành động một mình hay không. Bởi đội điều tra đặt ra nghi vấn, liệu một người phụ nữ mang thai, cao 1m50 như Giselle, có thể thực hiện hành vi này một mình hay không? Theo lời các nhân chứng sống gần nhà Giselle, cảnh sát đã đến khám xét căn hộ của cô ta, bao gồm cả xe và thùng rác. Dù vậy, cho đến nay, Giselle vẫn chưa bị cáo buộc. Trước truyền thông, cô ta luôn khẳng định mình không liên quan đến vụ mất tích của Michelle. Trong khi đó, cha của Michelle đã sang Mỹ từ Việt Nam để tham gia tìm kiếm con gái. Người dân được khuyến khích gọi vào đường dây nóng nếu có bất kỳ thông tin nào liên quan. Có một diễn biến quan trọng xảy ra khi Scott gọi điện cho cảnh sát, thông báo rằng anh tin mình đã tìm thấy điện thoại của Michelle trên ghế sau xe của anh. Khi thiết bị theo dõi của Giselle cho thấy cô đã nhiều lần di chuyển trên con phố nơi Scott sống và đổ xe bên ngoài nhà anh, cảnh sát nghi ngờ rằng chính cô đã đặt điện thoại của Michelle vào xe của Scott. Đội an ninh tại trường đại học của Michelle cũng đã xem xét tất cả các dữ liệu quét thẻ ID để xác định vị trí chiếc thẻ ID bị đánh cắp và phát hiện rằng thẻ đã được quẹt quanh tòa nhà vào ngày 26 tháng 5, chỉ một ngày trước khi cô mất tích. Giselle đã lấy thẻ ID vào sáng sớm ngày 26 tháng 5, giả vờ là một sinh viên của trường. Sau khi có được thẻ, cô ta lẻn đi xung quanh, thử mở một số cánh cửa bị khóa và cuối cùng vào được một lớp học. Sau đó, cô ta rời khỏi tòa nhà, chờ đến khi mọi người về hết và quay lại qua lối ra phía sau. Cô ta còn mặc áo khoác phòng thí nghiệm màu trắng để lãng vãng trong lớp học, kiểm tra máy tính và nhiều tệp hồ sơ. Cô ta đi đến bàn giáo viên, lấy lịch học của sinh viên, bao gồm cả lịch của Michelle. Sau khoảng 1 tiếng rưỡi, Giselle rời đi khi đã biết rõ lịch trình của Michelle vào ngày hôm sau và khoảng thời gian nghỉ của cô ấy. Đội điều tra đã phân tích điện thoại và kết quả cho thấy cả điện thoại của Giselle và Michelle đều cùng xuất hiện tại một địa điểm vào thời điểm Michelle mất tích. Ngày hôm sau, khi Michelle đến bãi đậu xe, Giselle bước vào cửa hàng Apple, yêu cầu mở khóa một chiếc iPhone, nói rằng con gái cô ta vô tình khóa máy. Kỹ thuật viên đã mở khóa điện thoại và Giselle mang nó đến một cửa hàng Chuck E. Cheese. Tại đây, bạn bè của Michelle bắt đầu nhận được những tin nhắn kỳ lạ, rõ ràng là đã bị giả mạo. Dữ liệu từ các tháp điện thoại di động xác nhận chiếc iPhone đó là của Michelle, và camera an ninh trong Chuck E. Cheese cũng đã ghi lại cảnh Giselle đang gửi tin nhắn. Trong quá trình khám xét, cảnh sát còn tìm thấy một đôi giày cạnh cửa nhà cô ta có dính vết đỏ của Michelle ở đế. Thêm vào đó, một sợi tóc của Giselle được tìm thấy ở phía sau xe của Michelle và DNA của cô ta cũng có trên vô lăng. Mặc dù chưa tìm thấy nạn nhân, cảnh sát đã có đủ bằng chứng để bắt giữ Giselle Esteban và buộc tội cô ta với tội danh gây án mạng cấp độ 1. Kẻ gây án đã bị bắt giữ sau hơn 3 tháng điều tra vụ mất tích, nhưng mối quan tâm chính của gia đình và cảnh sát vẫn là tìm kiếm và đưa Michelle về nhà. Tuy nhiên, thực tế là Michelle vẫn mất tích. Gia đình cô quyết tâm không dừng lại cho đến khi biết chính xác điều gì xảy ra và tìm được cô ấy. Cuộc tìm kiếm trên máy tính của Giselle cho thấy rằng trước khi Michelle mất tích, cô ta đã tìm kiếm cách gây ra cơn đau tim mà không để lại dấu vết.
cách theo dõi người khác mà không bị phát hiện, cách phá khóa, cũng như các loại khí độc như kali clorua và carbon monoxide. Sau khi Michelle mất tích, Giselle đã tìm kiếm tên của cô ấy hơn 300 lần. Ngày 17 tháng 9, 10 ngày sau khi Giselle bị bắt, gia đình Michelle đã phải đối mặt với nỗi đau tột cùng khi hài cốt của cô được một tình nguyện viên tìm thấy tại bụi rậm hẻo lánh ở thung lũng Sunon. Đã 4 tháng trôi qua, cơ thể cô ấy lúc này đã phân hủy chỉ còn là bộ xương, nên không thể xác định chính xác nguyên nhân qua đời. Nơi Michelle được tìm thấy cách nhà Giselle khoảng 12 dặm. 2 tuần sau, cơ quan chức năng tại California xác nhận thi thể được tìm thấy là của Michelle sau khi tiến hành xét nghiệm pháp y. Sau khi bị bắt, Giselle bị tước quyền bảo lãnh và bị tạm giam tại nhà tù Santa Rita. Cảnh sát cho biết, nghi phạm lúc đó không chịu hợp tác với điều tra viên. Vào tháng 9 năm 2012, Giselle Esteban chính thức ra hầu tòa. Cô ta thừa nhận rằng đã ra tay với Michelle, nhưng cho rằng đó chỉ là một tai nạn, một cuộc tấn công do bị khiêu khích, nên cô ta chỉ phạm tội ngộ sát chứ không phải là gây án mạng cấp độ 1. Dù có rất nhiều bằng chứng chống lại cô ta, Giselle vẫn không hề tỏ ra hối hận. Cô ta ngồi im lặng, với ánh mắt vô hồn, không biểu lộ cảm xúc hay sự quan tâm. Vụ việc vẫn còn nhiều điều chưa sáng tỏ, đặc biệt là cách Michelle và Giselle gặp nhau tại bãi đậu xe trong đêm định mệnh đó. Có lẽ Giselle đã đợi sẵn ở đó vì biết rõ lịch trình của Michelle. Cũng có thể cô ta đã gửi tin nhắn để dụ Michelle ra ngoài. Dù bên công tố không thể xác định chắc chắn, họ đưa ra giả thuyết rằng Giselle đã rình rập Michelle và tấn công cô ấy bằng một vật sắc nhọn. Điều này giải thích cho các vết đỏ và cách mà Giselle dễ dàng kéo Michelle vào phía sau xe rồi chạy trốn. Theo lời công tố viên, thì đây là một hành vi cực kỳ nguy hiểm. Công tố viên nhấn mạnh rằng đây là một cuộc tấn công có kế hoạch, được thực hiện một cách có chiến lược nhằm vào một nạn nhân hoàn toàn không hề phòng bị. Giselle bị kết án tội gây án mạng cấp độ 1 và trong suốt phiên tòa, cô ta không biểu lộ bất kỳ cảm xúc nào cho đến khi rời khỏi phòng xử án. Tuy nhiên, sau đó, Giselle thừa nhận rằng nếu cô là thành viên của bồi thẩm đoàn, có lẽ cô ta cũng sẽ kết tội chính mình. Thẩm phán nhận xét rằng, trong suốt sự nghiệp của mình, ông chưa bao giờ gặp một vụ án nào có nhiều bằng chứng kết tội như vậy. Giselle bị tuyên án 25 năm tù chung thân, không ân xá bởi hai gia đình đã bị chia cắt vì một tội ác xuất phát từ sự ghen tuông vô lý. Thẩm phán cho biết, trong suốt phiên tòa, Giselle chưa bao giờ thể hiện sự hối hận. Cô ta chỉ nhìn thẳng vào gia đình nạn nhân với ánh mắt vô hồn. Điều này khiến gia đình Michelle, đặc biệt là chú của cô ở Mayra Misha, cảm thấy vô cùng thất vọng. Gia đình hy vọng bản án của cô ta sẽ không có cơ hội được ân xá, nhưng vẫn lo lắng với khả năng Giselle được xem xét giảm án trong tương lai. Tại phiên tòa, em trai của Michelle, Michael, đã xúc động khi kể về giấc mơ của chị gái mình là nối nghiệp mẹ để trở thành điều dưỡng. Nhưng giấc mơ ấy đã bị dập tắt bởi Giselle ra tay với Michelle tại bãi đậu xe của bệnh viện. Do lòng ghen tuông vô cớ, khi Giselle nhầm tưởng Michelle vẫn có mối quan hệ mập mờ và sẽ chuyển đến sống với bạn trai của mình. Michael hy vọng rằng chị gái mình sẽ luôn được mọi người tưởng nhớ, ngay cả khi đến thời điểm kẻ thủ ác có được ân xá vào năm 2029. Gia đình mong muốn mọi người hiểu rõ sự đặc biệt của vụ án sau 25 năm và hiểu rõ hơn những gì đã xảy ra với Michelle. Quyết định về việc có ân xá cho Giselle Esteban hay không sẽ thuộc về Bộ Cải huấn. Và theo thẩm phán, để điều đó xảy ra, Giselle phải thể hiện sự ăn năn sâu sắc. Em trai Michael cũng thể hiện niềm tin rằng chị gái mình hiện đã đoàn tụ với mẹ của họ và cảm thấy được an ủi khi nghĩ đến một ngày nào đó sẽ được gặp lại họ. Điều đó khiến nỗi đau của gia đình vơi bớt phần nào. Khi Michelle mới mất tích, cha cô đã dành cả ngày để đi tìm kiếm cô. Ông luôn tự hào về con gái mình, về sự chăm chỉ và cuộc sống bận rộn của cô. Vì vậy,
ông chưa bao giờ yêu cầu Michelle dành một ngày nào đó cho mình. Nhưng giờ đây, ông ước rằng mình có thể quay ngược thời gian và xin cô dành trọn một ngày để chỉ ở bên ông. 4. Bi kịch của nữ doanh nhân một chân đạp hai thuyền. Một người phụ nữ xinh đẹp và thành đạt trong công việc lại mất liên lạc với gia đình và bạn trai mà không có bất cứ lý do gì. Sau 20 ngày mất tích, cuối cùng cô cũng được tìm thấy ở núi Lưu Phù Sơn. Nhưng đáng tiếc, cô đã không còn dấu hiệu của sự sống. Cảnh sát dựa vào mối quan hệ của cô với người bạn trai cũ để xác định dấu vết và tìm ra nghi phạm. Nhưng kỳ lạ là vụ án mạng này không hề xuất hiện hung khí. Chứng cứ, nhân chứng, vật chứng cũng đều không có. Thậm chí không có bằng chứng khoa học để có thể kết án. Đây là một vụ án như thế nào? Và chào mừng anh em đã đến với kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Tại đây chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những vụ án bí ẩn và những chi tiết trong đó có thể gọi là giật gân tới những giây phút cuối cùng. Nếu các bạn cũng yêu thích phá án cùng những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, các bạn đừng quên nhấn like video và subscribe cho kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án nhé. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về vụ án kỳ lạ, hung thủ bị kết án nhưng không có nhân chứng và hung khí nhé. Lau Phao Shan, Lưu Phù Sơn là một danh lam thắng cảnh ở quận Nguyên Lãng, Tân Giới, Hồng Kông. Nổi tiếng là làng chài với hải sản phong phú. Do vị trí nằm giao giữa vùng nước lợ và nước mặn nên nơi đây cực kỳ phù hợp để nuôi hàu. Bắt đầu từ thập niên 80, đông đảo người dân địa phương thường đến Lưu Phù Sơn để thưởng thức hải sản và mua đồ biển. Do đó, làng chài Lưu Phù Sơn cũng dần trở nên nổi tiếng. Và người bị hại trong vụ án ngày hôm nay chính là Trần Phượng Hiền. Nơi cuối cùng mà người ta tìm thấy cô chính là tại Lưu Phù Sơn. Ngày 12 tháng 2 năm 2007, một bà cụ cùng hai người đàn ông đến đồn cảnh sát để trình báo. Bà cụ nói rằng con gái bà là Trần Phượng Hiền đã mất liên lạc từ 4 ngày nay, gọi điện cũng không nhấc máy. Bà nói rằng con gái bình thường rất có trách nhiệm, nếu có việc gì sẽ thông báo trước. Khi được hỏi lần cuối cùng liên lạc với con gái là lúc nào, bà cho biết đó là đêm ngày 7 tháng 2. Lúc đó, Phượng Hiền đã gọi cho bà hỏi rằng cô đang đi tới Lưu Phù Sơn và có cần mua hàu về nhà hay không. Cô cũng nói sẽ qua đêm ở đây và về nhà vào ngày hôm sau. Nhưng tận 4 ngày sau, bà vẫn không liên lạc được với con gái. Vì vậy bà đã cùng hai người đàn ông đến đồn cảnh sát để trình báo. Một trong hai người đàn ông này là bạn trai của Trần Phượng Hiền. Anh ấy nói rằng vào ngày 7 tháng 2, anh và Phượng Hiền hẹn nhau đi ăn hải sản ở Lưu Phù Sơn vào buổi tối. Vì vậy, buổi trưa họ cùng nhau đi dạo ở quảng trường. Mỗi người đã mua một đôi giày thể thao tại cửa hàng ở đó. Trần Phượng Hiền ngay lập tức đổi sang đôi giày mới để tiếp tục đi dạo. Vào khoảng 8 giờ tối, họ lái xe đến Lưu Phù Sơn để thưởng thức hải sản. Lúc đó, cô đã gọi cho mẹ mình và hỏi có cần mua hàu về không. Sau đó cả hai chọn mua một ít hàu tại một cửa hàng ngẫu nhiên. Tiếp theo, họ ăn tối ở một nhà hàng hải sản tên là Băng Ký. Bạn trai của Trần Phượng Hiền nói rằng họ ra khỏi nhà hàng sau khi ăn tối vào khoảng 10 giờ 35 phút. Ban đầu, họ định cùng nhau trở về. Nhưng lúc ngồi trong xe, cô đã gọi điện thoại và chúc mừng sinh nhật bạn trai cũ và ngỏ ý muốn gặp mặt. Sau khi nói xong thì Phượng Hiền nói với bạn trai phải xuống xe nên họ đã tạm biệt nhau. Bạn trai của Phượng Hiền lái xe rời đi một mình. Sau đó anh còn đi dạo hóng gió rồi mới trở về nhà. Trong vài ngày sau, anh ấy không thể liên hệ được với bạn gái của mình. Dù rất lo lắng, nhưng vì Trần Phượng Hiền đã dặn anh không được liên hệ với gia đình cô nên anh đã không gọi để hỏi tình hình. Anh ấy dự định vào ngày lễ tình nhân, tức ngày 14 tháng 2, nếu vẫn không liên lạc được với Trần Phượng Hiền thì sẽ gọi điện cho gia đình cô hỏi thăm. Nhưng vào ngày 11 tháng 2, trước khi trình báo, anh đã gặp em trai của Trần Phượng Hiền, tên là Trần Diệu Vi trên đường phố. Sau khi trao đổi qua lại, tất cả phát hiện rằng không ai nhìn thấy Trần Phượng Hiền mấy ngày vừa qua. Mẹ của Trần Phượng Hiền đã đến nhà riêng của cô để kiểm tra, nhưng phát hiện cô thực sự đã mất tích. Em trai của Trần Phượng Hiền nói rằng cuộc sống tình cảm của chị gái mình rất phong phú. Cô có thể hẹn hò một lúc với vài người bạn trai. Vậy Trần Phượng Hiền đã đi đâu? Tại sao lại một mình ở núi Lưu Phù Sơn hẻo lánh như vậy? Sau khi xuống xe, cô có thực sự đi gặp bạn trai cũ hay không? Hay cô đã gặp gỡ một chàng trai nào đó khác? Chúng ta cùng điểm qua thông tin của nạn nhân. Cô tên là Trần Phượng Hiền, bạn bè thường gọi là Quân Quân. Cô 37 tuổi, mặc dù không phải sở hữu vẻ đẹp trong sáng như lứa tuổi 18-20, nhưng cô có đôi mắt to tròn và làn da trắng. Cô là một cô gái xinh đẹp trong mắt gia đình và bạn bè. Ngay cả người dọn vệ sinh trong tòa nhà nơi cô sống cũng phải khen ngợi vẻ đẹp của cô ấy. Không chỉ xinh đẹp, cô còn là người có sự nghiệp thành công. Cô mở cửa hàng kinh doanh trà hoa và nến thơm. Cô cũng tự mua được cho mình một căn hộ ở tầng 13 trong thành phố. Sau khi được báo cáo, cảnh sát ngay lập tức điều tra những gì bạn trai Trần Phượng Hiền khai báo. Cuộc gọi cuối cùng của cô được thực hiện vào lúc 10 giờ 44 ngày 7 tháng 2. Đối phương là một người đàn ông tên là Hứa Gia Kiệt. Vì vậy,
cảnh sát đã mời Hứa Gia Kiệt đến đồn cảnh sát để thẩm vấn lấy lời khai. Hứa Gia Kiệt cho biết anh là bạn trai cũ của Trần Phượng Hiền. Họ đã hẹn hò từ khi còn là những đứa trẻ. Sau khi chia tay ở tuổi 19, họ vẫn giữ liên lạc với nhau. Hàng năm ít nhất họ sẽ gọi điện một lần. Thường thì họ sẽ nói chuyện phiếm và tình hình tình cảm của họ. Trần Phượng Hiền thậm chí còn đưa ảnh bạn trai của mình cho anh ấy xem qua. Năm ngoái, Trần Phượng Hiền đã một lần đi ngang qua văn phòng của bạn trai cũ và nán lại một lúc. Lúc bạn trai của mình đến đón, Trần Phượng Hiền đã giới thiệu người yêu mới nhất cho anh ta biết. 2 ngày trước khi cô mất tích, họ cũng đã nói chuyện qua điện thoại một lúc. Nhưng vì bận rộn nên sau khi nói đôi ba câu, họ đã cúp máy. Cho đến sinh nhật của Hứa Gia Kiệt là vào ngày 7 tháng 2 vừa rồi, Trần Phượng Hiền mới gọi điện cho anh. Lúc đó, cảnh sát đã hỏi rằng vào lúc 10 giờ 44 phút ngày 7 tháng 2, Hứa Gia Kiệt đã ở đâu và làm gì? Trần Phượng Hiền muốn tìm gặp anh ta vì lý do gì? Hứa Gia Kiệt đã nói rằng ngày hôm đó anh đang đi ăn tối với gia đình để kỷ niệm ngày sinh nhật. Phượng Hiền cũng đã hỏi anh có nhớ ngày sinh nhật của cô là ngày nào hay không. Hứa Gia Kiệt đã nói rằng anh ta luôn nhớ nhầm ngày sinh nhật của cô, nhưng không hiểu sao vào đêm hôm đó anh lại nhớ rất rõ. Sau đó, anh hỏi về tình hình tình cảm của cô gần đây. Trần Phượng Hiền đã nói rằng không tiện trả lời. Sau vài câu thì Hứa Gia Kiệt nói mình đang đi ăn tối với gia đình và hẹn sẽ gọi lại sau rồi cúp máy. Nhưng vào đêm đó, anh đã không gọi lại cho cô. Đến ngày hôm sau, khi anh gọi thì Trần Phượng Hiền không nhấc máy. Vậy những gì mà người bạn trai cũ Hứa Gia Kiệt này nói có đúng sự thật hay không? Nếu không gặp bạn trai cũ của mình thì cô đã đi gặp ai? Trong thời gian đầu, cảnh sát chỉ xem vụ việc này là vụ mất tích bình thường, không thấy có điểm gì đáng ngờ ở sự biến mất của Trần Phượng Hiền. Nhưng tất nhiên, gia đình cô không nghĩ như vậy. Vì cô thường gọi điện cho mẹ mình mỗi ngày, lâu lắm thì cũng không quá 2 ngày. Cô cũng có công việc kinh doanh cần phải xử lý nên không thể biến mất mà không rõ lý do như vậy. Vụ mất tích xảy ra vào ngày 7 tháng 2 được chuyển từ nhóm điều tra mất tích sang nhóm điều tra có tính nghiêm trọng. Cảnh sát bắt đầu điều tra lối sống của Trần Phượng Hiền trên các trang mạng xã hội và những nơi cô từng đến. Ngày 24 tháng 2, đội điều tra vụ án hình sự đã đến nơi ở của Trần Phượng Hiền để tiến hành điều tra lại. Sau khi thực hiện cuộc trò chuyện với mẹ của cô, cảnh sát đã đi đến kết luận rằng việc mất tích của cô có thể liên quan đến bạn trai cũ Hứa Gia Kiệt hoặc chính người bạn trai hiện tại. Chúng ta hãy cùng nói qua về người bạn trai hiện tại của Trần Phượng Hiền. Anh ta tên là Sở Tuấn Tú, biệt danh là A Tú, 33 tuổi, nhỏ hơn Trần Phượng Hiền 4 tuổi. Anh ta sinh ra trong một gia đình có môi trường tốt, từng du học tại Canada. Sau khi trở về Hồng Kông thì anh ta đã theo đuổi ngành công nghệ thông tin, nhưng đã thất nghiệp được nửa năm trước khi Trần Phượng Hiền mất tích. Ngoài việc là mối quan hệ chị em, Sở Tuấn Tú và Trần Phượng Hiền còn là mối quan hệ ngoài luồng bất chính. Bởi vì thực tế Sở Tuấn Tú đã kết hôn và có một đứa con gái 8 tháng tuổi. Trong thời gian thất nghiệp, anh ta tham gia khóa học cấp cứu và đã gặp gỡ Trần Phượng Hiền tại đây. Hai người thường cùng ôn thi nên tình cảm dần dần phát triển. Vì thứ tình cảm này, Sở Tuấn Tú không ngần ngại bỏ vợ con và quyết định tiếp cận Trần Phượng Hiền. Mặc dù vợ anh chỉ mới sinh con chưa đầy nửa năm, anh thậm chí còn quyết định chuyển đến gần chung cư của Trần Phượng Hiền ở Happy Valley để được sống gần với người tình của mình hơn. Tuy vậy, Phượng Hiền vẫn không chắc liệu mối quan hệ này có tương lai hay không, bởi Sở Tuấn Tú có tính khí thất thường và sẽ tức giận nếu không đạt được điều mình muốn. Mặc dù mẹ cô từng khen Sở Tuấn Tú vì cách anh ta thể hiện rất tốt, nhưng Phượng Hiền đã gạt đi ngay ý kiến của mẹ mình và không muốn bà hỏi thêm về anh ta. Cảnh sát sau đó cũng đã phát hiện 24 lá thư tình ở nhà Trần Phượng Hiền. Những lá thư này được viết từ 24 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2 năm 2007. Mặc dù nội dung của thư rất ngắn, mỗi lá chỉ vài câu, nhưng từ lối hành văn có thể thấy rõ Sở Tuấn Tú yêu Trần Phượng Hiền một cách điên cuồng. Ngoài 24 lá thư tình, cảnh sát còn tìm thấy một tấm ảnh chung của họ. Bức ảnh chung này là của Sở Tuấn Tú và Trần Phượng Hiền tại một hồ câu cá có tên là Bạch Nê Hạ. Bức ảnh này mang lại manh mối rất quan trọng cho cảnh sát trong việc điều tra. Lúc này cảnh sát cũng có thông tin từ công ty viễn thông rằng định vị cuối cùng của Trần Phượng Hiền được xác định là gần Bạch Nê Hạ. Vì vậy, cảnh sát đã đưa ra một giả thuyết. Vào đêm đó, Trần Phượng Hiền và Sở Tuấn Tú đã ăn tối xong. Trong xe khi Trần Phượng Hiền gọi điện cho bạn trai cũ, Sở Tuấn Tú đã nổi cơn ghen và nảy sinh ý định xấu xa. Tất nhiên, đây cũng chỉ mới là giả thuyết của cảnh sát, không có bằng chứng cụ thể. Có khả năng Trần Phượng Hiền không bị hại mà vẫn còn cơ hội sống sót. Mọi người cũng biết rằng Sở Tuấn Tú có sở thích câu cá, thường xuyên đến hồ cá Bạch Nê Hạ câu cá. Nếu Trần Phượng Hiền thực sự bị sát hại vào ngày 7 tháng 2, thì nơi xảy ra vụ án rất có thể là ở hồ câu cá này. Khu câu cá này nằm ở nơi khá hẻo lánh, vậy nên việc tìm kiếm cũng không phải là dễ dàng gì.
Cảnh sát lúc này phái một lực lượng lớn tới khu câu cá để bắt đầu truy vết. Họ cho người lặn xuống tận ao cá để tìm kiếm, nhưng không tìm thấy dấu vết gì. Sau đó, cảnh sát mở rộng phạm vi tìm kiếm từ khu câu cá ra các khu vực lân cận. Thậm chí còn cho trực thăng bay xung quanh để tìm kiếm. Ngoài ra, cảnh sát cũng điều tra các tài xế taxi và xe buýt xem họ có chở Trần Phượng Hiền vào ngày cô mất tích hay không. Có thể nói, việc điều tra vô cùng khó khăn. Mặc dù tìm kiếm nhiều lần, cỏ dại mọc lên rồi lại cắt đi để tiếp tục tìm kiếm, nhưng vẫn chưa tìm thấy dấu vết nào của Trần Phượng Hiền. Song song đó, cảnh sát cũng điều tra Sở Tuấn Tú sau khi Trần Phượng Hiền biến mất, dựa vào camera an ninh. Cả hai rời nhà hàng vào lúc 10 giờ 30. Đến 10 giờ 44 phút, Trần Phượng Hiền gọi điện cho bạn trai cũ. Cảnh sát phát hiện 2 tiếng sau đó, nghĩa là vào 1 giờ sáng ngày 8 tháng 2, Sở Tuấn Tú một mình đến cửa hàng tiện lợi ở Du Ma Địa mua mì và tạp chí. Qua camera có thể thấy anh ta đã thay áo và giày mới. Sau khi rời cửa hàng tiện lợi vào lúc 1 giờ 15 phút sáng, Sở Tuấn Tú lái xe qua hầm và trở về nhà sau chưa đầy 7 giờ đồng hồ. Có nghĩa là Sở Tuấn Tú đã đi rửa xe lúc 7 giờ 45 phút sáng. Sau đó, vào ngày thứ 6 kể từ khi Trần Phượng Hiền mất tích, tức là ngày 13 tháng 2, Sở Tuấn Tú cũng hủy hợp đồng thuê nhà. Điều đó có nghĩa là anh ấy sẽ mất 12.000 tệ tiền cọc vì hủy hợp đồng giữa chừng. Dựa vào những dấu hiệu ở trên, giả sử như Sở Tuấn Tú đi từ Nguyên Lãng đến Du Ma Địa, thì tại sao lại cần hơn 2 tiếng đồng hồ? Hơn nữa, lại đi vào ban đêm. Với tốc độ thông thường sẽ chỉ mất khoảng 45 phút. Và điều quan trọng nhất là, tại sao Sở Tuấn Tú lại phải thay đổi quần áo và giày? Tại sao sau khi chỉ ngủ có mấy tiếng, anh ta lại phải gấp rút đi rửa xe để làm gì? Liệu rằng có phải anh ta muốn loại bỏ chứng cứ không? Đến đây, cảnh sát tin rằng suy luận của họ là chính xác. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, tất cả đều chỉ là dự đoán. Họ cần thêm chứng cứ và tìm thấy Trần Phượng Hiền mới có thể xác định được. Sau 20 ngày kể từ khi Trần Phượng Hiền mất tích, tức là vào khoảng 9 giờ sáng ngày 27 tháng 2 năm 2007, cuối cùng cảnh sát đã tìm thấy Trần Phượng Hiền ở Lưu Phù Sơn, cách địa điểm câu cá khoảng 500 m trên dốc đồi. Cảnh sát thông báo đã tìm thấy một thi thể nghi là Trần Phượng Hiền. Nó đã bị phân hủy nặng nề và chờ để xác minh danh tính. Nạn nhân bị thương nhiều vết bởi một vật sắc nhọn. Dựa theo khám nghiệm tử thi, nạn nhân có khoảng 10 vết đâm trên cơ thể, có một số vết đâm vào xương sườn và bả vai. Tài sản trên người nạn nhân bao gồm vài nghìn tệ tiền mặt, trang sức và vàng đeo vẫn còn nguyên, từ đôi giày mà Trần Phượng Hiền mua vào ngày 7 tháng 2, kết hợp với so sánh hình ảnh và răng của nạn nhân. Pháp y đã xác định đây chính là Trần Phượng Hiền. Sau khi phát hiện ra Trần Phượng Hiền, cảnh sát đã lập tức bắt giữ Sở Tuấn Tú để phục vụ công tác điều tra. Nhưng anh ta không hề hợp tác, ngược lại còn tấn công cảnh sát. Vì vậy, cho dù sự ra đi của Trần Phượng Hiền có liên quan đến anh ta hay không, thì Sở Tuấn Tú cũng sẽ bị kết án tội tấn công người thi hành công vụ. Sở Tuấn Tú cho biết, không lâu sau khi gặp Trần Phượng Hiền, anh ta đã chia tay với vợ của mình. Sau khi bắt đầu mối quan hệ và phát triển tình cảm với Trần Phượng Hiền, anh ta đã hứa sẽ ly hôn và làm đám cưới với cô sau 2 năm. Tuy nhiên, trong quãng thời gian hẹn hò, anh ta phát hiện mối quan hệ của Trần Phượng Hiền rất phức tạp. Cô có nhiều bạn trai và thường dây dưa với bạn trai cũ. Việc viết 24 lá thư đó là do Trần Phượng Hiền ép anh ta viết. Cảnh sát tiếp tục hỏi rằng, tại sao sau khi tạm biệt nhau ở Lưu Phù Sơn, thấy không liên lạc được với Trần Phượng Hiền, anh cũng không hề lo lắng. Sở Tuấn Tú nói rằng, họ thực sự đã chia tay vào ngày 3 tháng 2. Trần Phượng Hiền lúc đó đã yêu cầu anh ta không làm phiền cô và gia đình cô, cũng như đừng cố gắng liên lạc với họ. Anh ta nói rằng mình thực sự lo lắng nhưng vẫn giữ lời hứa với cô. Anh ta cũng đặt thời hạn cho mình, nếu vào lễ tình nhân mà không liên lạc được với cô, sẽ báo với gia đình của cô ấy. Còn về việc chuyển nhà, Sở Tuấn Tú nói rằng mình chuyển đến đó chủ yếu là để sống gần Trần Phượng Hiền. Nhưng sau đó họ đã chia tay, để tránh chạm mặt nhau nên đã hủy hợp đồng trước hạn. Sau đó, cảnh sát hỏi anh ta, tại sao lúc đi từ Nguyên Lãng đến Du Ma Địa lại mất hơn 2 tiếng đồng hồ? Và tại sao lại vội vàng đi rửa xe? Sở Tuấn Tú nói rằng, vì tâm trạng quá buồn do chia tay bạn gái nên anh ta đã đi dạo. Và lý do anh ta rửa xe là vì anh ta mua một cuốn tạp chí ô tô và có phiếu giảm giá. Cảnh sát sau đó cũng đã kiểm tra xe của Sở Tuấn Tú nhưng không phát hiện dấu vết đáng ngờ nào. Họ cũng thẩm vấn các tài xế taxi và xe buýt và đều nhận được câu trả lời là họ không thấy Trần Phượng Hiền đi xe rời khỏi Lưu Phù Sơn. Chánh thanh tra Lâm Chí Kiệt, người chịu trách nhiệm điều tra vụ án lúc đó cho biết, việc điều tra không thể tiến hành cho đến khi thi thể của người quá cố được tìm thấy. Cảnh sát cần vài tháng để tiến hành điều tra chi tiết và chỉ có bằng chứng gián tiếp. Bị cáo không tiết lộ bất kỳ manh mối nào sau khi bị bắt. Điều này càng làm tăng thêm độ khó cho vụ án. Ông cho biết, trên thực tế, khi bị cáo và những người khác trình báo người mất tích đến cơ quan công an đã nghi ngờ vụ việc có liên quan đến bị cáo
nhưng chưa tìm được bằng chứng. Xem xét lại vụ án, các hành vi lạ và lời khai của Sở Tuấn Tú có thể đưa ra giả thuyết như sau. Sau khi ra tay và xuống tay với người yêu ở nơi hoang dã, Sở Tuấn Tú lo lắng vết máu và sợi quần áo của Trần Phượng Hiền sẽ vấy bẩn trên người, nên anh ta vội vã về nhà để thay quần áo và giày. Sau đó đến Du Ma Địa một mình đi mua mì và tạp chí để tạo bằng chứng ngoại phạm. Hành động của anh ta cũng bị camera CCTV ghi lại vào sáng sớm hôm sau. Anh ta lái xe suốt quãng đường từ nơi ở Happy Valley đến nơi rửa xe sau khi chờ gara mở cửa. Điều khiến cảnh sát nghi ngờ nhất là 2 ngày sau khi Trần Phượng Hiền mất tích, bạn trai của cô lại không tỏ ra lo lắng gì, mà đột nhiên tuyên bố rằng nơi ở Happy Valley không thoải mái và yêu cầu hủy tiền thuê nhà, chấp nhận mất 12.000 đài tệ, trong khi lúc đó vẫn đang thất nghiệp. Đây quả thực là một cách xử lý cực kỳ bất thường. Cuối cùng, cảnh sát đã tìm thấy thi thể của Trần Phượng Hiền dựa trên một bức ảnh và kết hợp nhiều bằng chứng khác nhau để đưa Sở Tuấn Tú ra trước công lý. Sau hơn 1 năm kể từ khi vụ án xảy ra, vào ngày 27 tháng 6 năm 2008, vụ án chính thức được xét xử tại tòa án cấp cao. Dù không có nhân chứng, vật chứng, chỉ dựa vào những yếu tố suy luận từ những tình tiết và nhiều hành vi không thể giải thích được của anh ta. Nhưng sau 3 tuần xét xử, Sở Tuấn Tú bị cáo buộc vì ghen tuông khi Trần Phượng Hiền thoải mái liên lạc với bạn trai cũ nên đã cướp đi sinh mạng của cô ấy và bị kết án tù chung thân theo quy định của pháp luật. Anh không còn lời nào để bào chữa nên khi thẩm phán đọc bản án, cả mẹ và anh trai của nạn nhân Trần Phượng Hiền không khỏi bật khóc và nói bản án rất công bằng. Vụ án này cũng có một chi tiết nhắc nhở chúng ta, đó là từ ngày 24 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2 năm 2007, Sở Tuấn Tú đã viết 24 bức thư tình cho Trần Phượng Hiền. Lời nói rất ngắn gọn, nội dung chỉ có vài câu nhưng lại mang tính cam kết tình cảm. Điều này cho thấy để được ở bên Phượng Hiền, anh ta sẽ không ngần ngại cắt đứt quan hệ với người thân của mình. Thông qua việc làm này, các nhà tâm lý học lâm sàng cảnh báo rằng những người có tính chiếm hữu thường ghen tuông nhiều hơn. Nếu sau khi đã góp ý mà vẫn không thể thay đổi, bạn cần cân nhắc xem đối phương có phù hợp với mình hay không và đưa ra quyết định sáng suốt. Cuối cùng, không có bằng chứng vật chất, chứng cứ của con người cũng chỉ dựa vào yếu tố suy luận từ môi trường xung quanh. Sau 3 tuần xét xử, thẩm phán đã quyết định Sở Tuấn Tú bị kết án tù chung thân theo quy định của pháp luật. 5. Vụ án con gái nuôi Sabrina Zunic mập mờ với cha, đâm mẹ 178 nhát. Câu chuyện hôm nay kể về bi kịch của một gia đình khi người con gái nuôi ra tay hãm hại mẹ nuôi của mình. Ngay từ đầu, đây tưởng chừng là một vụ án đơn giản vì thủ phạm đã ngay lập tức bị bắt khi đang tấn công nạn nhân vào ngày 16 tháng 11 năm 2012. Thế nhưng, câu chuyện còn nhiều điều hơn thế. Từ một tuổi thơ đầy sóng gió, đến cuộc sống tại một con phố ngoại ô yên tĩnh cùng cha mẹ nuôi, và rồi lại bị chôn vùi trong một nơi tù tội. Thủ phạm với quá khứ bất hảo, thực chất đã bị thao túng nặng nề. Vậy ai mới thực sự là người phải chịu trách nhiệm cho sự ra đi oan khuất của nạn nhân? Hãy cùng tìm hiểu câu chuyện về vụ án của Sabrina Zunic. Thủ phạm của vụ án này là Sabrina Zunic, sinh ngày 27 tháng 10 năm 1994 tại thành phố Cleveland, tiểu bang Ohio, Hoa Kỳ. Cha mẹ cô là Mark Zunic, 35 tuổi, và Susan Edwards, 40 tuổi, đều đến từ Ohio. Đáng chú ý là cả hai người họ đều có tiền án tiền sự dày đặc. Năm 1984, Susan ngồi tù 6 tháng sau khi nhận tội trộm cắp tài sản lớn. 6 năm sau, bà ta bị phát hiện đã buôn chất cấm cho một nhóm trẻ thiếu niên ở Cleveland. Tuy nhiên, việc tuyên án đối với tội này đã bị trì hoãn vào thời điểm đó. Susan đang chuẩn bị sinh một đứa con khác. Sau đó, bà ta tiếp tục bị buộc tội cản trở công lý. Cha của Sabrina, ông Mark, cũng có một loạt cáo trạng hình sự. Trước khi Sabrina chào đời, ông ta đã bị bắt nhiều lần vì tội gây rối trật tự và lái xe khi say rượu. Khi Sabrina được 16 tháng tuổi, ông ta bị bắt vì tội bạo hành trong gia đình. Từ năm 3 tuổi, Sabrina đã được bà nội nuôi dưỡng và chăm nom. Không may, đến năm 4 tuổi, cô được chẩn đoán mắc chứng rối loạn tăng động giảm chú ý. Càng lớn, cô bé càng khó kiểm soát bản thân. Những hành vi bốc đồng thường xuyên khiến cô nảy sinh nhiều xung đột với mọi người xung quanh. Những vụ ẩu đả với bạn học cũng xảy ra từ đó. Vì tính cách hung hăng, đến năm 14 tuổi, Sabrina bị đưa vào trại trẻ mồ côi. Vào ngày 12 tháng 11 năm 2012, Sabrina được gia đình Knuffel nhận nuôi.
Họ sống ở vùng ngoại ô yên tĩnh, Willoughby Hills, một thị trấn đẹp như tranh vẽ, ngay ngoại ô thành phố Cleveland. Mẹ nuôi của cô bé, bà Lisa Knoefel, là một phụ nữ nhân hậu, yêu trẻ nhỏ và luôn sẵn lòng giúp đỡ mọi người. Bà làm việc tại phòng dịch vụ xã hội, chuyên hỗ trợ trẻ vị thành niên và gia đình tại quận Cuyahoga, Ohio. Ước mơ của bà là mở một mái ấm cho trẻ em, và Sabrina là một trong những đứa trẻ đầu tiên được bà yêu thương và che chở. Tiếp đến là bố nuôi của Sabrina, ông Kevin Knoefel, là một tài xế lái xe tải. Vào năm 2006, bà Lisa gặp và kết hôn với ông Kevin. Cả hai đều đã từng trải qua một lần đổ vỡ trong hôn nhân. Tính đến thời điểm nhận nuôi Sabrina, gia đình Knoefel đã có 2 người con gái là Megan và Haley. Trong đó, Megan 13 tuổi là con riêng của Lisa với người chồng trước, và Haley 3 tuổi là con chung của Lisa cùng Kevin. Cuộc sống mới cùng gia đình bà Lisa đã mang đến những thay đổi tích cực cho Sabrina. Cô bé bắt đầu chăm chỉ học hành, đạt điểm cao và ấp ủ những dự định cho tương lai. Sabrina tâm sự với cha mẹ nuôi rằng cô muốn trở thành người mẫu và học ngành thẩm mỹ. Ông bà Lisa và Kevin Knoefel rất hài lòng với sự tiến bộ của Sabrina. Mối quan hệ giữa Sabrina và các thành viên trong gia đình cũng rất tốt đẹp, đặc biệt là với Lisa. Họ thân thiết như những người ruột thịt thật sự. Đặc biệt, Sabrina luôn bày tỏ sự ngưỡng mộ và xem Lisa như hình mẫu lý tưởng để mình noi theo. Tuy nhiên, hạnh phúc ngắn chẳng tày gang. Chỉ 6 tháng sau khi về gia đình Knoefel, Sabrina bắt đầu thay đổi. Cô ấy nói với một người bạn rằng Lisa đã khiến cuộc sống của cô trở thành địa ngục, và họ đã có những cuộc cãi vã nảy lửa. Sabrina cho rằng bà Lisa thực chất chỉ quan tâm đến 2 con gái ruột, chứ không hề yêu thương mình. Trong khi đó, mối quan hệ giữa Sabrina và người cha nuôi Kevin ngày càng trở nên thân thiết một cách bất thường. Bạn bè và người thân nhận thấy những biểu hiện lạ, từ lời nói cho đến cử chỉ của họ vượt quá giới hạn thông thường của một cặp cha con nuôi. Vì vậy, một sự chia rẽ dần dần nảy sinh trong gia đình. Ngày 27 tháng 10 năm 2012, Sabrina tròn 18 tuổi. Theo luật quy định, khi ấy cô phải rời khỏi nhà và sống tự lập. Thế nhưng, Sabrina lại xin phép cha mẹ nuôi cho cô ở thêm một thời gian để hoàn thành chương trình trung học. Mặt khác, trong thời gian dẫn đến ngày bi kịch xảy ra, mối quan hệ của Kevin với vợ ông ta cũng xấu đi. Vào ngày 15 tháng 9, cảnh sát được gọi đến nhà của họ vì một xung đột gia đình. Kevin và Lisa đã cãi nhau khi trao đổi về chuyện của con gái Megan. Trong lúc đó, Lisa đã tố cáo Kevin nắm cổ và đe dọa Megan. Tuy nhiên, phản bác lại lời của vợ, ông ta tuyên bố rằng mình chỉ tóm lấy gáy của Megan để đưa cô bé vào phòng. Đến khi cuộc tranh cãi kết thúc, bà Lisa đã rời khỏi nhà. Thế nhưng, Kevin đã trao đổi với cảnh sát những tình tiết đã diễn ra để dễ dàng sử dụng làm bằng chứng hoàn tất thủ tục ly hôn trong thời gian sắp tới. Và chính lúc này, bi kịch đã ập đến. Tối trước ngày định mệnh đó, 4 mẹ con bà Lisa cùng nhau ở nhà. Sau khi cho con gái Haley đi ngủ, Lisa trở về phòng để nghỉ ngơi. Megan lúc này cũng yên giấc ở phòng riêng, và Sabrina thì thức khuya để làm dự án ở trường. Tới nửa đêm, Sabrina cảm thấy mệt mỏi và quyết định đi ngủ. Thế nhưng dù đã cố gắng, cô gái vẫn không thể chìm vào giấc ngủ vì cảm thấy đau đầu. Sabrina định sẽ rời khỏi phòng và xuống phòng ngủ của cha mẹ nuôi để lấy thuốc. Thế nhưng, mọi chuyện không hề đơn giản. Trong đêm tối, không biết suy nghĩ nào đã dẫn dắt cô gái trẻ tiến đến bóng tối. Tới khoảng 1 giờ sáng ngày 16 tháng 11 năm 2012, Sabrina cầm một con dao làm bếp dài khoảng 2,54 cm, lẻn vào phòng ngủ của bà Lisa. Cô đứng nhìn mẹ nuôi ngủ say trong 15 phút, rồi bất ngờ ra tay với bà bằng những nhát dao tàn nhẫn. Cơn đau ập đến, Lisa choàng tỉnh giấc và gào thét kêu cứu. Tiếng hét của bà đã đánh thức Megan.
Cô bé vội vàng chạy vào phòng ngủ của mẹ và chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng. Ngay lập tức, dù trong cơn hoảng loạn, cô bé vẫn cố gắng gọi điện cho tổng đài 911 để yêu cầu sự giúp đỡ. Megan run rẩy khai báo với cảnh sát và cầu xin họ nhanh chóng đến cứu mẹ cô bé. Thế nhưng khi cảnh sát đến nơi, mọi chuyện đã quá muộn. Lisa nằm bất động trên vũng đỏ. Con gái Megan hoảng hốt cầm điện thoại, còn Haley đang trốn trong tủ quần áo. Trong khi đó, Sabrina đứng im tại đó, khóc nức nở với con dao trên tay. Trên người cô còn có một số vết thương nhỏ. Lúc này, cô ta dường như đang trong trạng thái hoảng loạn không bình tĩnh, nhưng vẫn làm theo yêu cầu của cảnh sát. Sau đó, Sabrina bị cảnh sát đưa ra ngoài và yêu cầu giơ hai tay lên. Về phần Kevin, ông ta không có nhà vào đêm xảy ra vụ án bởi ông là tài xế xe tải đường dài. Sau khi tin dữ diễn ra, Kevin lập tức được cảnh sát thông báo qua cuộc điện thoại ngắn ngủi. Ngày hôm sau, Kevin đến đồn cảnh sát để đón hai con gái. Tuy nhiên, thái độ bình tĩnh đến lạ thường của ông ta đã khiến các nhân viên cảnh sát nghi ngờ. Họ cho rằng Kevin không thể nào thờ ơ như vậy trước sự ra đi của vợ. Sự việc càng trở nên đáng ngờ hơn khi Kevin đã đến nhà tù, nơi Sabrina đang bị tạm giam, và yêu cầu được gặp cô ta. Thế nhưng, Sabrina đã từ chối. Điều này mới khiến ông ta bộc lộ sự tức giận và trở về nhà trong tâm trạng tồi tệ. Ngay sau đó, tin tức về vụ án mạng tàn bạo đã gây chấn động giới truyền thông và dư luận địa phương. Cảnh sát hạt Lake đã xác định nạn nhân bị tấn công tổng cộng 178 nhát dao, bao gồm ở các vị trí như vùng đầu, cổ, thân và tứ chi. Lúc mới bị bắt, Sabrina nói năng lộn xộn và tỏ ra không hợp tác. Điều này gây ảnh hưởng đến quá trình điều tra và luận tội cho phía cảnh sát. Tuy các nhà điều tra đã xác định được hung thủ, nhưng họ vẫn còn nhiều câu hỏi về động cơ gây án. Trong 10 tháng tiếp theo, các thám tử đã nỗ lực hết sức để ghép nối các chi tiết vụ án. Sau thái độ bất thường của Kevin, cảnh sát cũng tập trung vào mối quan hệ giữa ông ta và Sabrina. Trong các cuộc thẩm vấn nhân chứng ban đầu, Sabrina đã thú nhận với một nhân viên xã hội rằng cô đã cho phép Kevin chụp ảnh không mặc đồ của mình để lấy tiền. Một tuần trước khi vụ án xảy ra, chính Kevin đã liên lạc với nhân viên xã hội này và nói rằng vợ chồng ông ta đang nghĩ đến việc ly hôn. Đặc biệt là ông ta vẫn muốn giành quyền nuôi cô con gái nuôi sau khi cả hai chia tay. Cuối cùng, một người bạn của Sabrina khai báo với cảnh sát rằng vào đầu tháng 10 năm 2012, Kevin đã nhờ cô tìm một sát thủ. Thông tin này khiến cảnh sát tin rằng Kevin cũng có liên quan đến vụ án và có thể đã tham gia vào kế hoạch kết liễu bà Lisa. Bên cạnh đó, các nhà điều tra cũng phát hiện ra rằng Kevin đã mua 2 hợp đồng bảo hiểm nhân thọ cho vợ mình với tổng giá trị $800.000 chỉ vài giờ sau khi nhận được thông báo rằng bà Lisa đã qua đời. Ngoài ra, ông ta đã thực hiện một số lượng lớn giao dịch mua sắm trong những ngày sau khi vụ án mạng xảy ra. Ban đầu, Sabrina phủ nhận sự liên quan của Kevin trong vụ việc này. Tuy nhiên, sau 9 tháng bị giam giữ, vào tháng 8 năm 2013, Sabrina cảm thấy cha nuôi không còn quan tâm đến mình nữa và đồng ý hợp tác với các nhà điều tra. Khi đó, cô ta tiết lộ nguyên nhân dẫn đến hành vi tàn ác kinh hoàng của mình. Sabrina cáo buộc ông Kevin đã lên kế hoạch thủ tiêu bà Lisa từ trước và kể chi tiết về mối quan hệ tình cảm giữa họ. Cô khai rằng động cơ ra tay với mẹ nuôi xuất phát từ tình yêu của cô dành cho Kevin. Cô ta nói rằng bản thân không muốn chia sẻ ông ta với bất kỳ ai khác. Sabrina kể rằng mối quan hệ tình cảm của họ bắt đầu từ tháng 3 năm 2012, khi Kevin trở về nhà trong tình trạng kiệt sức sau nhiều giờ lái xe tải. Ông ta nói với cô rằng chân ông ta bị đau và Sabrina đã đề nghị massage chân cho Kevin. Từ đó, giữa họ nảy nở những xúc cảm sai trái. Sự khao khát ấy ngày càng tăng lên và đến tháng 9 cùng năm, họ đã trở thành bạn tình. Sabrina cũng khai rằng Lisa chưa bao giờ nghi ngờ về mối quan hệ của họ vì họ luôn hành động vô cùng thận trọng.
Kevin thường xuyên gửi cho Sabrina rất nhiều tin nhắn, nói rằng ông ta không còn yêu Lisa nữa và muốn bắt đầu một cuộc sống mới với cô ta. Sau đó, ông ta tiết lộ kế hoạch của mình cho Sabrina và hứa hẹn một tương lai tươi sáng cùng nhau với số tiền bảo hiểm có được sau âm mưu hãm hại bà Lisa. Kevin hứa sẽ mua một ngôi nhà và một chiếc xe hơi để cùng chung sống với cô ta. Đồng thời Kevin còn nói rằng Sabrina có thể sẽ thay thế Lisa để làm mẹ các con gái của ông ta. Theo lời Sabrina, cô không muốn tước đi mạng sống của mẹ nuôi và đề nghị Kevin ly hôn. Tuy nhiên, Kevin nói rằng nếu ông ta làm vậy, Lisa sẽ chia cắt ông ta với các con gái. Bên cạnh đó, Kevin cũng nhiều lần nói đùa rằng nếu để Lisa về thế giới bên kia thì sẽ có giá trị hơn Lisa còn sống. Kế hoạch của Kevin dần hình thành và cặp nhân tình quyết định Sabrina sẽ tấn công Lisa bằng dao đến khi bà lìa đời. Sau đó, cô ta lấy trộm một số đồ trang sức để tạo hiện trường giả. Nếu làm vậy, có thể mọi người sẽ nghĩ rằng đó là một vụ cướp của sát hại người bất thành. Sau khi thống nhất kế hoạch với nhau, Kevin mua con dao gây án. Tiếp đó, ông ta dạy Sabrina cách sử dụng dao sao cho nạn nhân bị tổn thương tối đa. Ông ta cũng cảnh báo Sabrina rằng nếu bị bắt, cô ta phải giả vờ bị bệnh tâm thần. Trong quá trình thẩm vấn, Sabrina cũng đã khai báo với các nhân viên điều tra về nguyên nhân đã châm ngòi cho hành động tàn bạo của cô ta. Cụ thể, vào sáng ngày 15 tháng 11, một ngày trước khi vụ án xảy ra, khi Kevin đang chở cô ta đến trường, ông ta đã đột ngột dừng xe lại và khóc. Kevin kể với Sabrina rằng đêm hôm trước, ông ta đã cãi nhau rất căng thẳng với bà Lisa và ông ta sẽ tự kết liễu đời mình nếu Lisa còn tiếp tục sống bên cạnh. Lo sợ người đàn ông mình yêu sẽ làm điều dại dột, Sabrina đành chấp nhận ra tay với Lisa. Sau khi Sabrina hợp tác khai báo tất cả sự thật, các nhà điều tra đã thảo luận về lời khai của Sabrina và quyết định bắt giữ Kevin. Vào ngày 9 tháng 8 năm 2013, người đàn ông góa vợ 43 tuổi đã bị bắt. Đồng thời, ông ta cũng bị buộc tội đồng phạm và có âm mưu gây án mạng. Cuối cùng, Sabrina đồng ý ký vào biên bản nhận tội và đứng ra làm chứng chống lại ông ta để đổi lấy việc được ân xá sau 30 năm. Phiên tòa xét xử bắt đầu vào tháng 5 năm 2014. Trong đó, công tố viên Patrick Kendall tuyên bố rằng không còn nghi ngờ gì về việc ai là người thực sự gây ra vụ án mạng. Tuy nhiên, trên thực tế, Kevin biết rõ điều gì sẽ xảy ra vào đêm 16 tháng 11 năm 2012, bởi vì chính ông ta đã giúp Sabrina lên kế hoạch cho vụ ra tay tàn nhẫn. Điều đó có nghĩa là ông ta chắc chắn có liên quan đến sự ra đi oan khuất của bà Lisa. Khi Sabrina ra làm chứng, cô ta thừa nhận mối quan hệ tình cảm với Kevin và kể chi tiết cách họ lên kế hoạch cho tội ác. Không chỉ vậy, Sabrina còn khẳng định rằng ý tưởng này thuộc về Kevin. Cô ta chỉ thực hiện nó vì yêu ông ta một cách mù quáng và không muốn thấy người mình yêu phải chịu đựng thêm nữa. Bị cáo nói với bồi thẩm đoàn rằng cô ta hy vọng công lý sẽ được thực thi vì cô ta không phải là người duy nhất tham gia vào vụ án kinh hoàng này. Để xác định lại về hành vi của bị cáo sau vụ án mạng, công tố viên đã triệu tập một số quan chức liên quan đến vụ án để làm chứng. Trong số đó có một sĩ quan cảnh sát, người đầu tiên gặp Kevin vào ngày hôm sau vụ án xảy ra. Theo lời khai của viên sĩ quan, người đàn ông góa vợ trông có vẻ bình tĩnh đến lạ thường. Tòa án cũng thẩm vấn một số đồng nghiệp của nạn nhân. Một trong số họ là Erica Gator. Cô cho biết bản thân đã đến nhà Kevin vào ngày hôm sau khi Lisa qua đời để mang thức ăn cho ông ta và các con gái. Khi đó, Erica cũng nhận thấy ông ta cư xử rất bình thường. Cô cũng khai rằng Kevin không hề tỏ ra đau buồn tại đám tang của vợ. Bên công tố cũng triệu tập một số nhân chứng có liên quan đến các công ty bảo hiểm. Những người này đều khai rằng vào buổi sáng bà Lisa bị tấn công, Kevin đã gọi điện cho họ để hỏi về các thủ tục cần thiết khi nhận tiền bảo hiểm nhân thọ. Những loại bảo hiểm này ông ta đã mua trước khi vợ mình qua đời.
Trong phiên tòa, chuyên gia pháp y của hạt Lake, người đã khám nghiệm cho Lisa, cũng đã đưa ra lời khai. Ông mô tả những vết thương kinh hoàng trên cơ thể nạn nhân. Trong đó có 2 vết thương chí mạng. Ông đề cập đến vết thương ở hàm, nơi con dao đâm sâu đến mức xuyên qua động mạch cảnh, và vết thương ở ngực. Chuyên gia pháp y còn cho biết số lượng vết thương là rất lớn. Một số vết thương cho thấy nạn nhân đã cố gắng chống cự. Điều này đồng nghĩa với việc bà Lisa đã chiến đấu để giành giật sự sống trong nhiều phút. Các nhà điều tra không thể cung cấp bản sao các tin nhắn văn bản giữa hai nghi phạm Sabrina và Kevin. Tuy nhiên, họ đã cung cấp dữ liệu về số lượng tin nhắn và cuộc gọi điện thoại giữa cặp đôi này. Theo nhà cung cấp dịch vụ di động, từ ngày 1 đến ngày 16 tháng 11 năm 2012, hai bị cáo đã gửi cho nhau 1.491 tin nhắn và thực hiện 78 cuộc gọi. Luật sư Michael Connick, người bào chữa cho Kevin tại tòa, tuyên bố rằng Sabrina là người duy nhất phải chịu trách nhiệm về sự ra đi của bà Lisa. Đó là vì các nhà điều tra không có bất kỳ bằng chứng vật lý nào chứng minh Sabrina và Kevin thực sự là tình nhân. Thêm vào đó, cũng không có tin nhắn văn bản cụ thể nào giữa các bị cáo cho thấy Kevin đã lên kế hoạch ra tay với Lisa và ruồng bỏ vợ mình. Theo luật sư, bên công tố chỉ dựa vào lời khai của Sabrina và cô ta đã lợi dụng điều này để được giảm án. Luật sư bào chữa yêu cầu trả tự do cho Kevin vì cho rằng các cáo buộc chống lại ông ta là vô căn cứ. Luật sư Michael cũng lập luận rằng Sabrina đã ra tay với mẹ nuôi không phải theo yêu cầu của Kevin, mà là do 2 tuần trước đó, Lisa đã yêu cầu cô rời khỏi nhà trước ngày 1 tháng 1 năm 2013. Về phần mình, Kevin từ chối đưa ra lời khai trước tòa. Sau phiên điều trần kéo dài tới 95 giờ, vào ngày 11 tháng 6 năm 2014, bồi thẩm đoàn đã tuyên bố Kevin phạm tội đối với tất cả 11 tội danh. Vào ngày 6 tháng 8 năm 2014, thẩm phán Joseph Gibson đã kết án ông ta tù trung thân với khả năng được ân xá sau 30 năm. Kevin sẽ đủ điều kiện được ân xá lần đầu tiên vào năm 2044. Khi đó ông ta 73 tuổi. Luật sư bào chữa cho biết sẽ kháng cáo bản án và tập trung vào việc cung cấp bằng chứng từ các chuyên gia về những vấn đề tâm thần của Sabrina. Theo các luật sư, chính những vấn đề tâm thần này đã khiến cô ta ra tay tấn công nạn nhân. Sau phiên tòa, tại nơi Sabrina làm chứng về việc mình có liên quan đến sự ra đi của mẹ nuôi, các thẩm phán đã buộc tội cô ta phạm tội gây án mạng cấp độ 1 có chủ đích. Luật sư Charles Grave của bị cáo tuyên bố thân chủ của mình nhận tội, và chính Sabrina cũng thừa nhận điều này tại phiên điều trần vào tháng 8 năm 2014. Vào ngày 29 tháng 9, Sabrina Zunick, 19 tuổi, đã bị kết án tù trung thân với khả năng được ân xá sau 30 năm. Như vậy, nữ tù nhân này sẽ đủ điều kiện để được ân xá vào năm 2042. Khi đó cô ta 47 tuổi. Sabrina đã bật khóc khi nghe phán quyết cuối cùng dành cho mình. Thẩm phán giải thích với cô ta rằng lý do duy nhất cô được ân xá là vì đã hợp tác với các nhà điều tra và khai báo thành khẩn. Mặc dù thẩm phán đồng ý rằng Kevin đã thao túng và lợi dụng bị cáo để đạt được mục đích của mình, nhưng tội ác mà cô ta gây ra đã vượt quá kế hoạch ban đầu của người tình. Thẩm phán cũng yêu cầu số tiền bồi thường 6 triệu đô cho 2 con gái của Lisa. Sabrina, hiện 30 tuổi, đang thụ án tại cơ sở cải huấn Dayton, một nhà tù dành cho nữ ở Ohio, được thành lập vào năm 1987. 6. Vụ án Mita Ados sát hại con gái vì ghen tuông mù quáng. Ngày 26 tháng 11 năm 2020, đất nước Chile vô cùng đau xót trước tin tức cô bé Melissa Chavez đã ra đi trong một đám cháy. Người mẹ Mita Ados chia sẻ rằng kể từ khi mất con, cuộc sống của cô không còn chút yên bình nào. Theo cô, kẻ đã gây ra điều này không thể được gọi là con người, mà là một con thú thật sự. Vụ việc này gây chấn động toàn Chile và nhận được sự đồng cảm sâu sắc từ cộng đồng. Tuy nhiên, sau khi xem video này, bạn sẽ khám phá một khía cạnh khác của Mita, một sự thật khác với hình ảnh đau khổ mà cô cố gắng xây dựng trước công chúng.
Melissa Chavez Adams, sinh năm 2008 tại Coquimbo, là một thành phố cảng và là thủ phủ của tỉnh Elqui, nằm trên đường cao tốc liên Mỹ trong vùng Coquimbo của Chile. Melissa là con gái út của Mirta Adams và Dennis Chavez. Gia đình còn có 3 người con khác, nhưng danh tính của họ không được công khai. Ban đầu, Mirta và Dennis duy trì mối quan hệ khá tốt, nhưng ngay sau khi Melissa chào đời, cả hai quyết định ly hôn. Để chăm lo cho một gia đình lớn, Mirta phải làm việc không ngừng nghỉ. Công việc chính của cô là phục vụ tại quán bar La Silainita nằm ở quận Almagro. Trong một buổi tối tại nơi làm việc, Mirta gặp Luis Santander Espinosa, vốn là khách quen tại quán bar. Khi đó, Melissa, con gái út của Mirta, mới chỉ 2 tuổi. Từ nhỏ, cô bé đã thể hiện mình là một đứa trẻ khác thường, khá dè dặt và khó hòa đồng, đặc biệt là khi giao tiếp với người lạ. Điều này cũng không ngoại lệ với Luis, bạn trai mới của mẹ cô bé. Melissa giữ khoảng cách với Luis và trong một thời gian dài coi anh ta như người xa lạ. Tuy nhiên, đến năm 2012, khi Mirta và Luis có với nhau một đứa con, thái độ của Melissa dần thay đổi. Cô bé bắt đầu chấp nhận sự hiện diện của Luis trong gia đình. Dần dần, Luis tỏ ra quan tâm và dành tình cảm cho Melissa như con ruột của mình. Anh ta tự nhận trách nhiệm nuôi dạy cô bé, cố gắng tạo dựng mối quan hệ thân thiết. Tuy nhiên, sự yên bình này không kéo dài. Năm 2014, khi Mirta đi làm, Luis được giao nhiệm vụ chăm sóc Melissa. Thế nhưng, từ đây, những hành vi không phù hợp của Luis với Melissa bắt đầu xuất hiện. Từ những cái chạm đơn giản cho đến những hành động quái dị hơn. Dù Melissa còn nhỏ, nhưng cô bé đã kể lại câu chuyện đau lòng cho mẹ và Sandra Franco, một nhà tâm lý học làm việc tại trường mầm non nơi cô bé theo học. Nhận thức được mức độ nghiêm trọng của sự việc, Mirta và Sandra đã báo cáo với chính quyền. Chỉ trong vài ngày, các công tố viên đã vào cuộc và tạm thời tước quyền nuôi dưỡng của Mirta đối với Melissa. Ban đầu, quyền giám hộ của Melissa dự kiến sẽ giao cho cha ruột cô bé. Tuy nhiên, người cha này bị phát hiện đang sống trong tình trạng trầm cảm nặng, nghiện rượu và không đủ điều kiện chăm sóc con. Cuối cùng, Melissa được chuyển đến sống với dì ruột, Gina Chavez. Về phía Mirta, vào tháng 10 năm 2014, tòa án gia đình yêu cầu cô phải trải qua giám định tâm lý và tâm thần để xem xét khả năng giành lại quyền nuôi con. Sau hơn 1 năm vượt qua các cuộc kiểm tra, đến tháng 3 năm 2016, Mirta nhận được quyền nuôi Melissa trở lại. Điều đáng ngạc nhiên là ngay sau đó, cô đã quyết định đoàn tụ với Luis, người mà cô đã tố cáo vì có hành vi không đúng mực với con gái mình. Không chỉ đoàn tụ với bạn trai cũ, Mirta còn liên lạc với cơ quan chức năng để rút đơn kiện chống lại Luis. Điều này dẫn đến việc vụ khởi tố bị đóng lại và không bao giờ được tiếp tục. Trong những năm sau đó, không có bất kỳ báo cáo nào về hành vi vi phạm từ phía Luis hay Mirta. Đến tháng 9 năm 2020, cả gia đình Mirta chuyển đến một ngôi nhà nhỏ 2 tầng ở Coquimbo. Họ dường như mong muốn bắt đầu lại cuộc sống trong một môi trường yên bình và ổn định hơn. Nhưng quá khứ đau thương và những quyết định gây tranh cãi của Mirta vẫn để lại nhiều câu hỏi chưa có lời giải. Ở tuổi 12, Melissa ngày càng trở nên tự lập hơn. Tuy nhiên, cô bé ấy vẫn thường thu mình, thích ở một mình trong căn phòng nghe nhạc và đọc sách hàng giờ liền. Những tưởng cuộc sống của cô bé đã dần ổn định, thì Luis, cha dưỡng của cô, lại tiếp tục những hành vi không phù hợp. Lần này, thay vì bảo vệ con gái, Mirta chọn cách phớt lờ, giả vờ rằng mọi thứ đều bình thường. Điều duy nhất khiến Mirta bận tâm dường như chỉ là việc Luis dành nhiều thời gian với Melissa hơn với cô ta. Sáng sớm ngày 26 tháng 11 năm 2020, trước khi rời nhà đi công tác, Luis vào phòng Melissa và thuyết phục cô bé chấp nhận những hành vi quái đản của mình. Sau khi thực hiện hành động đó, anh ta rời đi, để lại cô bé trong tình trạng tổn thương cả thể chất lẫn tinh thần. Đến khoảng 10 giờ 30 sáng, Luis và con trai rời nhà, được camera an ninh ghi lại hình ảnh cả hai khi lên xe. Trong khi hai cha con rời đi, chỉ còn lại Mirta ở nhà một mình với Melissa.
Thật khó để hiểu điều gì đã thúc đẩy Mia làm điều kinh hoàng tiếp sau đó, nhưng hiện thực là cô ta đã lấy một con dao từ bếp, đi lên tầng 2 và tấn công con gái mình. Sau đó, để che giấu tội ác, Mia đã cố gắng tạo bằng chứng ngoại phạm. Cô ta nhắn tin cho nha sĩ, yêu cầu đặt lịch hẹn, rồi quay lại phòng của Melissa, đốt giường nơi cô bé nằm. Đến hơn 11 giờ trưa, camera an ninh ghi lại hình ảnh Mia rời khỏi nhà. Sau đó, cô ta ghé qua một cửa hàng tạp hóa, rút tiền, bắt taxi và đến phòng khám nha khoa. Chỉ 7 phút sau khi Mia rời đi, hàng xóm phát hiện khói bốc lên từ ngôi nhà và gọi cho sở cứu hỏa. Khi trở về, Louis và con trai nhìn thấy lính cứu hỏa đang nỗ lực dập tắt ngọn lửa dữ dội tại chính ngôi nhà mà họ đang ở. Vô cùng lo lắng, Louis hỏi Mia về Melissa và cô ta xác nhận rằng cô bé đang ở nhà một mình. Nghe vậy, Louis hoảng sợ, cố gắng lao vào ngôi nhà đang cháy ngùn ngụt nhưng bị ngăn lại. Sau khi ngọn lửa được dập tắt, lính cứu hỏa xác định đám cháy bắt nguồn từ một căn phòng trên tầng 2. Trong quá trình kiểm tra, họ phát hiện cơ thể không còn nguyên vẹn của Melissa và những gì còn sót lại của cô bé. Khi Mia trở về, cô ta nhanh chóng thể hiện mình là một người mẹ đang vô cùng đau đớn và gục ngã trước thảm kịch xảy đến với con gái mình. Trước mặt truyền thông, cả Mia và Louis đều tỏ ra tuyệt vọng, khẳng định rằng họ không biết ai là người có thể gây ra tội ác tàn nhẫn này. Họ hứa sẽ làm mọi cách để tìm ra sự thật và bắt thủ phạm phải chịu trách nhiệm cho những gì mà hắn đã gây ra. Tuy nhiên, những hành vi giả tạo này không thể che giấu được những nghi vấn ngày càng lớn từ phía cơ quan chức năng và dư luận. Đêm muộn hôm đó, cơ thể không còn nguyên vẹn của Melissa được chuyển về nhà lạnh để phục vụ công tác khám nghiệm pháp y. Trong khi đó, các thám tử tiếp tục công cuộc khám xét, điều tra tại hiện trường và một số vật chứng quan trọng đã thu thập được từ ngôi nhà để phân tích thêm. Kết quả khám nghiệm pháp y ban đầu nhanh chóng bác bỏ giả thuyết rằng cô bé qua đời do ngạt khói. Thay vào đó, các nhà điều tra đưa ra khả năng có sự tham gia của bên thứ ba dựa trên những vết thương và vết đâm nghiêm trọng tìm thấy trên cơ thể nạn nhân. Dù phía công tố yêu cầu giữ kín thông tin để chờ kết quả giám định cuối cùng, nhưng thông tin về khả năng có một kẻ thủ ác đã xuống tay với cô bé đã nhanh chóng lan truyền trên mạng. Điều này gây hoang mang lớn trong cộng đồng dân cư xung quanh. Người dân địa phương đã tổ chức biểu tình yêu cầu chính quyền làm rõ vụ việc và lo ngại rằng một tội phạm nguy hiểm có thể đang lẫn trốn và hoạt động âm thầm trong khu vực. Trong khi kết quả giám định chưa được công bố, hài cốt của Melissa được đưa về gia đình để tổ chức tang lễ. Tại buổi lễ, Mia, mẹ của cô bé, lên tiếng kêu gọi mọi người nếu có bất kỳ thông tin nào liên quan hãy báo ngay cho cơ quan chức năng. Cha dưỡng Louis của Melissa dường như còn sốc hơn cả chính mẹ ruột của cô bé vì anh ta còn đưa ra lời kêu gọi tương tự như vậy. Tuy nhiên, trong lúc tang lễ đang diễn ra, một số người đã công khai bày tỏ sự nghi ngờ và đổ lỗi cho Mia. Những lời buộc tội này đã xuất phát từ việc có nhân chứng nhìn thấy một người phụ nữ rời khỏi ngôi nhà ngay trước khi đám cháy bùng phát. Một số khác lại cho rằng họ thấy một người đàn ông lớn tuổi đi ngang qua ngôi nhà chỉ vài giây trước khi khói bốc lên từ tầng 2. Dựa trên các đoạn ghi hình từ camera an ninh gần đó, các thám tử không tìm thấy bằng chứng nào cho thấy có người lạ xâm nhập hiện trường. Do đó, giả thuyết về sự tham gia của bên thứ ba bị loại bỏ. Thay vào đó, cơ quan công tố triệu tập Louis và Mia để thẩm vấn với tư cách là các nghi phạm chính, vì họ không thể hoàn toàn loại trừ sự liên quan của cả hai người này. Trong buổi thẩm vấn, Louis và Mia tỏ ra khá đồng nhất trong lời khai. Cả hai người kể lại chi tiết các sự kiện xảy ra trong ngày hôm đó. Họ cũng tự nguyện giao nộp điện thoại di động của mình để hỗ trợ công tác điều tra. Đến khi kết quả giám định cuối cùng được công bố, sự thật về sự ra đi đầy bi thảm của Melissa đã được làm sáng tỏ. Theo các chuyên gia, những vết thương cô bé phải chịu không gây tử vong ngay lập tức. Nếu được phát hiện và cứu chữa kịp thời, cô bé hoàn toàn có thể sống sót. Cụ thể, Melissa bị chấn thương sọ não nghiêm trọng. Cô bé có đến 11 vết dao rải rác trên cơ thể và các dấu hiệu rõ ràng cho thấy cô bé đã bị tấn công và cưỡng ép trước khi qua đời. Những chi tiết đau lòng này đã được cơ quan điều tra chia sẻ với giới truyền thông và càng làm bùng lên làn sóng phẫn nộ trong dư luận. Cho dù các nhà điều tra nỗ lực tìm kiếm, mẫu vật liệu di truyền của nghi phạm chính không bao giờ được thu thập đầy đủ. Tuy nhiên, kể từ thời điểm đó, nghi ngờ từ công tố viên đã hướng về Louis. Trong khi đó, việc phân tích các vật chứng thu giữ tại hiện trường cho thấy dấu vết DNA của Mia và Melissa có xuất hiện trên một số đồ vật. Đáng chú ý nhất là một con dao làm bếp,
được cho chính là hung khí của vụ án. Việc phát hiện DNA của các thành viên trong gia đình trên dao có vẻ không bất thường, vì họ có thể đã sử dụng con dao trong sinh hoạt hàng ngày. Thế nhưng, điều quan trọng nằm ở vị trí của dấu vết DNA được tìm thấy. Theo các chuyên gia pháp y, dấu vết DNA của Myrta chỉ có trên cán dao, trong khi DNA của Melissa chỉ hiện diện trên lưỡi dao. Kết luận này đã khiến mọi người nghi ngờ chuyển hướng tập trung vào Myrta. Cuối cùng, đến ngày 2 tháng 2 năm 2021, cô ta chính thức bị bắt giữ. Ngay sau vụ bắt giữ, người đứng đầu cơ quan điều tra án mạng đã tổ chức họp báo công khai các bằng chứng quan trọng. Sau phiên điều trần sơ bộ, Myrta chính thức bị buộc tội gây án mạng và phóng hỏa. Một trong những bằng chứng bổ sung quan trọng do phía công tố trình bày là đoạn video ghi lại trình tự thời gian các sự kiện trong ngày xảy ra vụ án. Video này cho thấy khoảng thời gian từ lúc Myrta rời khỏi nhà đến khi khói từ đám cháy xuất hiện là cực kỳ ngắn. Điều này càng củng cố thêm nghi vấn về hành vi phạm tội của cô ta. Dựa trên những bằng chứng thu thập được, tòa án quyết định giam giữ Myrta trong vòng 180 ngày để cơ quan công tố tiếp tục điều tra. Trong thời gian này, nhà chức trách cũng bắt đầu làm rõ mối quan hệ giữa Louis và Melissa. Đặc biệt khi có những dấu hiệu cho thấy Louis có thể có liên quan đến việc lợi dụng Melissa trước khi cô bé qua đời. Thế nhưng, chỉ vài ngày sau khi Myrta bị bắt, Louis dường như nhận ra tình thế bất lợi của mình nên đã nhanh chóng bỏ trốn. Nhiều chiến dịch truy bắt đã được triển khai ngay lập tức và cuối cùng, ngày 17 tháng 11 năm 2021, Louis cũng đã bị bắt. Anh ta ngay lập tức bị đưa đến văn phòng công tố và bị buộc tội có hành vi xấu với Melissa trong nhiều năm. Sau phiên điều trần sơ bộ vào ngày hôm sau, thẩm phán ra lệnh giam giữ Louis tại một nhà tù ở La Sirena. Cuối cùng, vào ngày 29 tháng 11 năm 2021, cơ quan công tố đã chính thức đệ đơn tố cáo Myrta, khép lại một phần của chuỗi sự kiện đầy đau thương và phẫn nộ trong vụ án này. Gần một năm sau vụ án, ngày 23 tháng 9 năm 2022, một phiên điều trần quan trọng được tổ chức nhằm tổng kết cuộc điều tra. Khi đó, cả bên công tố lẫn luật sư bào chữa đều đưa ra nhiều lập luận, cùng lời khai của các nhân chứng quan trọng để làm sáng tỏ vụ việc. Đặc biệt, điều gây phẫn nộ hơn cả, những người cùng phòng giam với Myrta đã cung cấp những thông tin gây chú ý. Đó là tất cả họ đều khẳng định rằng Myrta chưa bao giờ tỏ ra hối hận hay đau khổ về hành vi tàn nhẫn mà cô ta đã đối xử với chính con gái mình. Các chuyên gia tâm lý cũng đưa ra các phân tích và đánh giá về tâm lý của Myrta, miêu tả cô ta là một người thiếu thốn hoàn toàn sự đồng cảm. Dù vậy, họ cũng khẳng định rằng Myrta hoàn toàn nhận thức rõ ràng về tính chất phạm pháp của hành vi mình gây ra. Ngay từ đầu, cô ta đã có những nỗ lực nhằm đánh lạc hướng nghi ngờ bản thân để che giấu tội ác. Các chuyên gia kết luận rằng, dù có lúc Myrta có biểu hiện mất kết nối với thực tế, nhưng cô ta vẫn tỉnh táo khi thực hiện hành vi phạm tội và che giấu tội ác. Ngày 21 tháng 1 năm 2023, ngay trước khi phiên tòa xét xử chính thức bắt đầu, Myrta bất ngờ được đưa vào bệnh viện thành phố do sức khỏe suy giảm nghiêm trọng. Việc này nhanh chóng trở thành chủ đề bàn tán trên mạng xã hội khi những bức ảnh chụp cô ta tại bệnh viện bị rò rỉ. Vụ việc làm dấy lên sự chỉ trích từ phía luật sư của Myrta, cho rằng chính quyền đã không đảm bảo đủ an ninh an toàn cho thân chủ của mình, khiến cô ta có thể bị đe dọa bởi những người dân có ý định trả thù. Tuy nhiên, chỉ 3 ngày sau khi ca phẫu thuật thành công, Myrta đã bị đưa trở lại nhà tù. Quyết định này dựa trên mức độ nghiêm trọng của tội ác mà cô ta đã gây ra, đặc biệt khi nạn nhân là một đứa trẻ chưa thành niên. Để đảm bảo an toàn và tránh gây thêm bức xúc trong dư luận, phiên tòa tiếp theo sẽ được quyết định tổ chức mà không có sự tham dự của giới truyền thông. Về phần Louis, trong phiên xét xử sơ bộ, luật sư bào chữa của anh ta đã nhấn mạnh rằng không tìm thấy bất kỳ dấu vết DNA nào của Louis trên cơ thể nạn nhân. Lập luận này được đưa ra nhằm bảo vệ thân chủ trước những cáo buộc liên quan, nhưng nó vẫn chưa đủ để xóa bỏ mọi nghi ngờ về vai trò của anh ta trong vụ án. Trong nỗ lực bảo vệ thân chủ, luật sư của Louis đã cố gắng bác bỏ các cáo buộc của công tố viên. Nhờ lập luận thuyết phục, anh ta đã đạt được thành công một phần khi thẩm phán cho rằng bằng chứng chống lại Louis là chưa đủ thuyết phục. Kết quả là Louis chỉ bị quản thúc tại gia, đồng thời bị cấm rời khỏi đất nước trong thời gian cuộc điều tra vẫn đang triển khai. Ngược lại,
các luật sư của Mita không đạt được kết quả tương tự. Mặc dù đã nỗ lực, tòa án vẫn quyết định rằng Mita sẽ tiếp tục bị giam giữ cho đến khi có phán quyết cuối cùng. Giai đoạn đầu tiên của phiên tòa xét xử vụ án Melissa Chavez được tổ chức tại Tòa án Bảo lãnh ở thành phố Coquimbo vào cuối tháng 4 năm 2023. Trong phiên tòa, bên công tố đã trình bày chi tiết toàn bộ chuỗi sự kiện dẫn đến sự ra đi của Melissa. Họ tiếp tục khẳng định rằng tất cả bằng chứng thu thập được đều chỉ rõ Mita chính là thủ phạm. Theo họ, động cơ của hành động tàn ác này xuất phát từ lòng ghen tuông bệnh hoạn khi cô ta coi con gái mình là đối thủ. Đến ngày 17 tháng 5 năm 2023, Tòa Bảo lãnh La Serena đưa ra phán quyết nhất trí, khẳng định các bị cáo phạm tất cả các tội danh bị cáo buộc. Bên công tố sau đó đã gửi lời cảm ơn đến cộng đồng dân sự và các đồng nghiệp, đặc biệt là các chuyên gia pháp y tại phòng thí nghiệm Santiago vì sự hỗ trợ quan trọng trong cuộc điều tra. Ngày 27 tháng 5 năm 2023, tòa án chính thức tuyên án Mita Adels 33 năm tù, trong đó có 18 năm cho tội gây án mạng và 15 năm cho tội đốt phá. Luis Santana bị kết án 10 năm tù vì tội tấn công và lợi dụng thường xuyên đối với Melissa Chavez. Cả hai bị cấm tham gia bất kỳ hoạt động nào liên quan đến trẻ vị thành niên trong tương lai. Dù những bản án này không thể mang Melissa trở lại, nhưng vẫn phần nào mang lại sự an ủi cho những người dân đất nước Chile. Nhiều người cảm thấy hài lòng khi công lý đã được thực thi, thể hiện tính hiệu quả và sự công bằng trong hệ thống pháp luật. Các bạn nghĩ sao về tội ác khủng khiếp, phá nát tình mẫu tử của Mita Adels? Hãy cùng để lại ý kiến bên dưới phần bình luận để trao đổi thêm nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để tiếp tục theo dõi những vụ án kinh điển khác trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.